Mọi người đang thi nhau xô đẩy để đi hóng hớt một vụ xử tội tại pháp trường. Khung cảnh nơi đây đông đúc tấp nập từ già trẻ lớn bé và cả những gia đình cũng tụ tập náo nhiệt còn hơn sinh nhật Jack Nam Củ. 4 tên tội phạm chuẩn bị chém đầu này đều là thuộc hạ của một giáo phái phản diện có tên là Bạch Y giáo. Chúng là một tổ chức luôn làm những việc tà ma ngoại đạo, mưu hành kế bẩn. Lúc này viên quản ngục cùng một vị tướng quân bước từ bên trong ra, để không làm mất thời gian của bà con thiên hạ đang bỏ thời gian, công việc để đi nhiều chuyện. Tên tri huyện kia lập tức rút cho bọn chúng một thẻ đỏ, trục xuất khỏi server trái đất. Lúc này kỳ tích bất ngờ đã xuất hiện, bầu trời rơi đầy rẫy những tờ giấy trắng tinh khôi. Cùng đó cảnh tượng hùng vĩ hào hùng đó là một chiếc ghế đang lao xuống với tốc độ bàn thờ đáp xuống đất khẩn cấp. Theo tốc độ đó là một người đàn ông cao to lực lưỡng cùng bộ vest văn phòng lao nhanh nhanh xuống chiếc ghế. Anh ta xoay một vòng 360 độ và phanh lại trông rất oách xà lách. Sau đó là ánh nhìn đầy hoài nghi nhân sinh từ các fan hâm mộ bên dưới. Ai ai cũng phải đứng hình hết 5 giây, có những người lớn tuổi mà cũng chưa gặp cái trường hợp ảo Malazada này bao giờ. Ban đầu anh chàng này còn tưởng là mơ mộng ban ngày nên đã đến kiểm tra tên đao phủ cao to đen hôi gần mình. Ai ngờ vừa mới đấm hắn ta có một cái đã bị coi là cướp pháp trường. Theo phản xạ tự nhiên của một người muốn sống, anh ấy liên tục đòn một cách điệu nghệ, mà những hành động vi diệu tưởng chừng là vô tri đó lại trực tiếp giải cứu cho đám phạm nhân kia. Nhân cơ hội đó đám người của Bạch Y giáo cũng nhào ra để cứu người. Cứ thế người Innova với nhau, hai bên lao vào đánh nhau loạn tùng xèo. Trong lúc tình hình ngàn cân treo sợi lông nách đó, anh ta nhanh trí bò ra một góc tường để ẩn nấp, rồi bình tĩnh lại để sâu chuỗi lại mọi thứ, lý do vì sao mình xuất hiện ở nơi hóc bò tó này. Chợt anh nhận ra mình đã xuyên không qua màn hình, vừa xuyên không đã bị đánh cho chồng mông. Đúng lúc đó một chiếc trực thăng chạy bằng cơm xuất hiện. Cô ấy tên Tiêu Thanh Tuyền là đại đệ tử của Ngọc Bích Tiên Phương, một danh môn chính phái của võ lâm xã hội lâm thời. Còn cô gái áo đỏ bịt mặt này tên Tiên Nhi, cũng là đại đệ tử cốt cán của tà giáo Bạch Y. Hai bên toàn là nữ sắc giai nhân, cứ thế mà đối đầu với nhau mấy chục nay vẫn chưa có hồi kết. Sau một hồi đánh nhau, 2 tỷ muội nhà Thanh Tuyền nhận thấy thực lực không đánh lại bọn chúng nên cùng nhau rút binh nán động. Tên tri huyện vì sợ quá nên cũng chỉ đành trốn ở đây. Tuy nhiên Trình đại nhân kia thì lại ở một cương vị khác. Ông ấy thấy đám lính đánh nhau không ra hồn nên muốn tự mình ra tay để bắt đám người của Bạch Y giáo kia. Mặc dù hung hăng là có, tự tin là thừa, nhưng thực thế thì không giống như tưởng tượng. Trình đại nhân quay lại cùng với một vết đâm nhẹ nhẹ ở tay. Lúc này thanh niên xuyên không đang nằm ườn ra giả chết thì bị 2 tên đại ngốc của Bạch Y giáo phát hiện. Vì anh ấy vô tình xuyên không đến đúng lúc hành xử pháp trường nên bọn chúng đã coi anh như ân nhân cứu mạng mình. Nhân lúc chưa bị đám quan binh phát hiện, thanh niên nhanh chóng chạy trốn khỏi chỗ đó. Không ngờ 2 tên đại ngốc kia cũng chạy theo, không những thế chúng còn dẫn theo cả đám quan binh đến truy lùng. Không sợ kẻ địch mạnh, chỉ sợ đồng đội trấn bé đủ. Trước mặt là đống rơm, không nghĩ nhiều, anh liền nhảy vào đó để tẩu thoát. Đám quan binh xông vào nhưng không tìm thấy người đâu. Tưởng rằng kịch bản đẹp sẽ diễn ra, nào ngờ một tiếng động lạ vang lên. Thiên Lý ơi, em có thể ở lại đây không? Xong thì ra đó là tiếng chuông báo thức điện thoại của anh thanh niên. Hết cách anh ấy đành phải chui ra để tìm cách khác để sinh tồn. Đám binh lính vừa nhìn thấy chiếc điện thoại trên tay nam chính liền tỏ ra vô cùng hoảng sợ. Thấy bọn này có lẽ rén vì thứ tinh hoa trên tay mình nên anh ấy đã mở album ảnh của mình ra để dọa bọn chúng. Đây là bảo bối của Tây Vực, bên trong này toàn là cao thủ võ lâm, gái xinh hết sảy. Tuy nhiên vì bọn chúng không nghe lời nên đã bị ta bắt nhốt vào trong này. Đám lính nghe xong lại càng hoảng loạn hơn, nhân cơ hội đó để sống sót anh liền vứt chiếc iPhone hàng hiệu rồi bỏ chạy. Yêu quái phương nào mau mau xuất hiện, nói xong bọn lính liên tục chém mạnh vào chiếc điện thoại. Cùng lúc đó 2 tỷ muội nhà Thanh Tuyền đã trốn thoát vào trong rừng. Nhiệm vụ lần này của bọn họ chính là ngăn chặn Bạch Y giáo cướp pháp trường. Tuy nhiên kế hoạch tác chiến hay ho đó đã bị thanh niên ngố kia phá vỡ. Cuối cùng vẫn là để bọn phản diện kia cứu được người. Chuyển cảnh đám người của Bạch Y giáo cũng đã an toàn trở về. Nơi đây có tên hộ pháp cùng đó là Thiên Nhi, lần này may mắn có ân nhân ra tay cứu giúp nên mới may mắn cứu được người. Tuy nhiên Thiên Nhi thì nghĩ khác, trước khi đi sư phụ có nói lần này ra tay hành động sẽ có đặc sứ của Hán Vương phái đến để hỗ trợ, và cô ấy nghĩ rằng anh thanh niên kia rất có khả năng hắn ta chính là vị đặc sứ đó. Hộ pháp không có chính kiến riêng nên nghe xong cũng ập ở đồng ý. Đúng lúc đó 2 tên đại ngốc quay về. Tuy nhiên vì không cứu được ân nhân nên Thiên Nhi đã thưởng cho bọn chúng 2 cây đinh vào trán. Quay lại phía nam chính, sau bao nhiêu cố gắng và nỗ lực cuối cùng anh ấy cũng đã cắt đuôi được đám lính. Trên đường bỏ trốn anh ấy phát hiện có một ngôi nhà nhỏ xinh xinh, nam chính chạy vào trong xem thử. Nào ngờ phát hiện có một cô gái đang ở đây, cùng với đó là sự xuất hiện của một tên sơn tặc. Hắn ta có một câu châm ngôn về đạo lý luân hồi rất hay và chân thực. Những người nhìn thấy ta đều sẽ phải chết. Sở dĩ cô gái này vẫn còn sống là vì cô ấy bị mù. Tuy nhiên nam chính lại cho rằng cô ta là đang giả mù thì đúng hơn, vì đôi mắt nhìn hồng trần 20 năm anh không bao giờ sai. Để chứng minh lời mình nói là chân lý, anh ấy đã đưa ra một chủ ý. Nếu đã là sơn tặc thì không được phép phân biệt đối xử kể cả với người mù. Cướp sắc chính là sự tôn trọng tối thiểu của sơn tặc dành cho phái nữ. Anh không cướp sắc chính là đang không tôn trọng cô ấy. Tên sơn tặc nghe xong tưởng thật định làm luôn, nào ngờ bị cô gái phang cho một cái vào đầu. Sau đó 2 người cùng nhau bỏ trốn. 2 người vừa chạy ra ngoài thì đám huynh đệ của tên sơn tặc kia xuất hiện. Ngay lập tức cô gái lại giở trò bị mù. Nam chính thấy hiệu quả nên học theo, nhưng lại bị bọn chúng phát hiện. Hết cách anh ấy đành phải nói rằng cô gái này đã quyến rũ đại ca của các ngươi. Trong lúc cao trào, hắn ta không chịu nổi nên đã lăn đùng ra lịm về với đất mẹ. Đám sơn tặc nghe xong đang định ra tay thì đám binh lính triều đình xuất hiện.
Thấy thế nam chính vội quay đầu bỏ chạy, bỏ mặc nữ nhân xinh đẹp kia ở lại. Vô tình anh ấy đã đánh rơi sợi dây chuyền quý giá của mình. Sau đó hai người bị đám lính dí chạy hết sức bình sinh. Trong tình thế cấp bách, nam chính đã liều mình nhảy xuống vực để bỏ trốn. Do có hào quang nhân vật chính nên vai diễn của anh cứ thế mà được vẹn toàn. Lúc tỉnh lại sau cơn phê, anh phát hiện bên cạnh có một con chó mặt xệ kế bên. Một lát sau chủ nhân của nó cũng đến, trông cái giao diện này rất quen mắt. Chẳng có nhẽ em gái mình cũng xuyên không rồi sao? Tuy nhiên cô gái lại tỏ ra không hề quen biết với nam. Mặc dù như vậy nhưng anh vẫn quyết định mặt dày đi theo cô ấy. Thì ra cô ấy là hai tiểu thư của Tiêu phủ. Tên hiện tại của cô ấy là Tiêu Ngọc Sương. Mà thiên thời địa lợi nhân hòa, đúng lúc Tiêu phủ đang mở cuộc tuyển chọn gia đình. Để tiếp cận được Ngọc Sương, nam chính quyết định sẽ đứng ra để ứng tuyển. Tuy nhiên những kẻ ăn mặc lôi thôi đều sẽ không được tham gia. Đang lúc bí kế, vô tình nam chính phát hiện ra một tên thư sinh lùn. Thật không ngờ vì để đạt được mục đích thì nam nữ quan trọng chóa gì, sướng là được. Anh quay lại với một bộ đồ có vẻ giống với những người ở đây hơn. Sau một hồi quan sát, anh ấy phát hiện ra những người có tên hai chữ, cộng thêm có số đếm trong tên thì luôn được chọn. Chính vì thế anh quyết định bỏ đi cái tên gốc ở căn cước công dân của mình là Lâm Vãn Vinh, thay vào đó là một cái tên vô cùng sang xịn mịn tên là Lâm Tam. Quả nhiên suy đoán quỷ khóc thần sầu của anh ấy đã giúp anh vượt qua vòng gửi xe. Lâm Tam bước vào trong khiến bao cô nha hoàn phải rụng trứng. Tuấn tú là không đủ để nói về anh ta, khi mái tóc là đã đi trước thời đại. Sự ngầu lòi đó khiến bao cô gái phải hú hét không ngớt. Còn thanh niên này tên Cao Tù, còn lão béo này tên Phúc Bá. Ông ta là quản gia to nhất trong Tiêu phủ này. Cao Tù là người quen của Phúc Bá nên hắn ta rất dễ dàng vượt qua vòng tuyển chọn. Lâm Tam đang lang thang trong phủ thì vô tình đụng trúng một thanh niên dân anh chị. Người này tên Đại Mãnh, giới tính thì lúc anh lúc chị. Năm nào Đại Mãnh cũng đến đây ứng tuyển, nhưng duy nhất chỉ có năm nay may mắn vượt qua vòng gửi xe. Sau đó Đại Mãnh lấy ra một cuốn bí kíp đưa cho Lâm Tam xem. Đây chính là những gì mà bao năm qua Đại Mãnh đã nghiên cứu để được trở thành gia đình trong Tiêu gia. Đúng lúc đó có một tên khác đến nghe trộm. Hắn ta tự giới thiệu mình tên Tiêu Phong, còn tên lúc sáng tuyển người này tên Tam Đức. Hắn ta làm gia đình trong Tiêu gia 16 năm rồi. Tuy nhiên vì tài năng hạn hẹp nên đến bây giờ vẫn chưa được thăng chức. Ngoài ra thì kia là nhị tiểu thư của Tiêu gia. Cô ấy tên Ngọc Sương, năm nay 14 tuổi, sở thích vui chơi, săn bắt và hái lượm. Ngoài ra thì không có tài năng gì ẩn gì cả. Mỗi lần nhìn thấy Ngọc Sương, Lâm Tam liền nhớ đến em gái của mình. Cô bé năm nay cũng vừa tròn 14 tuổi. Tuy nhiên để lại gần Ngọc Sương chỉ có một cách duy nhất là trở thành thư đồng của cô ấy. Khoảng một khắc sau, Lâm Tam cùng mọi người tập trung trước cửa để nhận phân công lao động mới. Công việc trong phủ được chia làm 3 loại: tạp dịch nhà bếp 3 điểm, làm vườn 3 điểm, làm thư đồng 10 điểm. Mọi người nghe xong đổ xô sang để nhận làm thư đồng. Tuy nhiên chỉ có một suất duy nhất mà thôi. Phúc Bá xuất hiện và đem theo một mô hình người gỗ. Thể lệ của phần thi này chính là ai ướm vừa cái mô hình đó sẽ được chọn. Sau một hồi kiểm tra, quả nhiên là chiêu trò của Phúc Bá bày ra để giúp đỡ cho người quen của mình thuận lợi qua hải. Tuy nhiên kỳ tích đã xảy ra, Lâm Tam và Tiêu Phong thế mà cũng đứng vừa cái mô hình đó. Vì có 3 người vượt qua vòng này nên sẽ có thêm một phần thi khác được tổ chức. Phần thi này có mang tên Trông Mặt Mà Bắt Hình Rong. Trong 3 người này có một người là Tứ lão gia, ai tìm ra ông ấy trước sẽ chiến thắng. Tiêu Phong tự tin bước lên để thi trước. Sau một hồi kiểm tra từ đầu xuống chân, Tiêu Phong đưa ra kết luận tên gia đình này chính là Tứ lão gia. Ngay lập tức hắn ta được đuổi ra ngoài. Tiếp theo đến lượt Lâm Tam. Ở quê của ta có một loại hình kiểm tra phân thận, chỉ cần dùng nước tiểu của bò thì có thể kiểm tra ra thân phận của người đối diện mình là ai. Nói xong Lâm Tam cầm chậu nước tiểu lên và hất về phía trước. Ngay lập tức đám gia đình chạy đến để lau chùi cho Tứ lão gia. Tuy nhiên Lâm Tam đang định đưa ra câu trả lời thì bị Cao Tù cướp mất. Đáp án phần thi này một người có công một người có đáp án. Chính vì thế vẫn chưa phân thắng bại, cần thêm một cuộc thi nữa để quyết định thắng thua. Sau đó mọi người cùng nhau tập trung ra bên ngoài để đến với phần thi cuối cùng. Thể lệ của phần thi này chính là ai vận chuyển được nhiều nước sang phía đối diện sẽ thắng. Thời gian sẽ là 1 nén nhang dưới sự cổ vũ của hàng ngàn khán giả. Cao Tù lao vào cuộc thi với 200% công lực. Tuy nhiên Lâm Tam lại chỉ đứng đó để xem mà không chịu bắt đầu. Đột nhiên anh ấy nghĩ lại công thức tuần hoàn nước vật lý lớp 2, ngay sau đó Lâm Tam chạy vào rừng để chặt trúc để khắc nhập khắc xuất. Rất nhanh một phát minh vĩ đại của Lâm Tam được ra đời. Mọi người ai nấy đều mắt chữ A, mồm chữ O mà xem anh ấy biểu diễn. Chỉ với một động tác ấn lên ấn xuống, Lâm Tam đã có thể vận chuyển được nhiều nước hơn Cao Tù. Phúc Bá lấy lý do có nội quy mới yêu cầu mọi người ra ngoài để xem. Sau đó ông ấy đứng ra công bố kết quả, người chiến thắng cuối cùng chính là Cao Tù. Mưu hành kế bẩn thời nào cũng đúng thượng sách. Sau đó Phúc Bá ra lệnh đuổi Lâm Tam ra ngoài. Đúng lúc đó Tiểu Hoàng xuất hiện. Tiểu Hoàng phụng lệnh của đại tiểu thư đến để thông báo, bất luận thế nào cũng phải giữ hắn ta ở lại. Lâm Tam nghe xong liền lên mặt cà khịa Phúc Bá. Ngay lúc đó cô gái mù từ bên trong bước ra, cô ấy chính là đại tiểu thư của Tiêu gia tên là Tiêu Ngọc Nhược. Đúng là trái đất tròn mà, Lâm Tam nhanh trí nói mình có một người anh em sinh đôi nên những chuyện lúc trước không phải do anh ấy làm. Nhờ thế mà anh ấy cuối cùng cũng được giữ lại. Sau đó mọi người tập trung vào trong nhà để tổ chức nghi lễ của gia đình mới. Đầu tiên là màn rửa sạch bụi trần. Mọi người sẽ được vẩy một ít nước thánh để rửa sạch bụi trần. Tuy nhiên Lâm Tam vì quá bẩn nên cần phải một chén trà mới rửa hết được. Tiếp theo đó là màn đóng logo công ty, mỗi người sẽ được đóng một cái logo ở chân để nhận diện thương hiệu. Rất nhanh đã đến lượt của Lâm Tam, vẫn là Ngọc Nhược lấy việc công để trả thù riêng. Ngay sau đó Lâm Tam bị cô ấy cho ăn hành cay quá ngất lịm. Tối đến Lâm Tam tỉnh lại trong bộ dạng vô cùng thê thảm, theo lời Đại Mãnh kể lại.
Ngày hôm qua sau khi Lâm Tam bị ngất đi, đại tiểu thư đã bồi thêm cho anh ấy mấy dấu ấn yêu thương vào mặt. Sau đó mọi người cùng nhau đi đến nhà bếp để ăn bữa cơm đầu tiên của gia đình. Tiêu gia được mệnh danh là một trong những xưởng vải lớn nhất của vùng này. Chính vì thế được làm gia đình trong Tiêu phủ chẳng khác nào thi đỗ trạng nguyên. Cả gia đình các ngươi ở quê nhà sẽ được lở mày lở mặt đấy. Tiếp theo là màn giới thiệu bản thân, Tiêu Phong hóng hớt đứng lên giới thiệu. Vị này là Triệu Nhị, còn vị này là Lỗ Nhị. Nghe cái tên nó quá hông mi. Người tiếp theo lên giới thiệu là Đại Mãnh. Sở dĩ Đại Mãnh kiên trì bao nhiêu năm để vào được Tiêu phủ cũng là vì có lý do riêng. Trước đây có một lần Đại Mãnh đi xem bói, sau khi xem xong thầy bói phán một câu xanh dờn: ngươi dương khí quá nặng, cần tìm nơi nào có nhiều âm khí, như vậy mới có thể sống lâu trăm tuổi. Lâm Tam nghe xong tưởng thật, hỏi thăm tiên sinh bói toán ấy ở đâu cho ta xin địa chỉ. Ta muốn đến để xin ông ấy dạy cách bốc phét. Cuối cùng là màn giới thiệu của Lâm Tam. Con người tôi sống hơn 20 năm, chỉ tóm lại trong 2 từ đẹp trai là đủ rồi. Sau khi ăn cơm xong, Lâm Tam cùng Tiêu Phong ra ngoài tâm sự. Trong Tiêu phủ có một công việc vô cùng đặc biệt, đó chính là đổ bô. Mặc dù nói đặc biệt là thế nhưng lại chẳng ai muốn làm. Tuy nhiên Lâm Tam lại tỏ ra vô cùng lạc quan với công việc đó, nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Làm gia đình không phân sang hèn, đổ bô tuy nhục mà vinh trong lòng người hâm mộ. Đúng lúc đó Phúc Bá xuất hiện, đại tiểu thư đã sắp xếp công việc xong rồi. Lâm Tam sẽ chịu trách nhiệm đổ bô cho cả phủ. Lâm Tam nghe xong như sét đánh đùng đùng bên tai. Ngày hôm sau Lâm Tam bắt đầu với công việc mới. Vốn bình thường đã xấu, nay nhận thêm cái công việc này lại càng bị các nha hoàn xa lánh. Tự thầm trách mệnh đời, tại sao người ta xuyên không thì như này như kia, còn ta xuyên không lại phải đi đổ bô chứ. Lâm Tam ấm ức đi tìm Ngọc Nhược để hỏi cho ra lẽ, có phải cô đang muốn lấy việc công để trả thù riêng không? Ta đã làm gì nào, chỉ là xé quần áo của cô, sau đó sờ ngực cô một chút thôi mà. Cô đúng là đồ tiểu nhân hẹp hòi. Thực ra Ngọc Nhược hành hạ Lâm Tam không phải vì chuyện đó, mà là vì sợi dây chuyền này. Lần trước Ngọc Nhược vô tình nhặt được nó, sau khi mở ra thì phát hiện có hình của em gái mình ở trong đó, nên cô ấy mới nghĩ Lâm Tam là một kẻ biến thái, mặc cho Lâm Tam giải thích đó là hình của em gái mình. Nhưng cô ấy vẫn không tin. Cuối cùng Ngọc Nhược đưa ra một yêu cầu: nếu ngươi làm tốt công việc của mình để ta cảm thấy hài lòng thì ta sẽ trả sợi dây chuyền này lại cho ngươi. Ngày hôm sau Lâm Tam bắt đầu nghiêm túc với công việc dọn phân của mình. Từ những cử chỉ, lời nói, hành động đều rất nghiêm túc, trông có vẻ rất chi là chuyên nghiệp. Và giây phút được mong chờ nhất trong ngày cũng đến, đó chính là bữa trưa vui vẻ. Đúng lúc đó tứ đại gia đình Giá Đáo, bọn chúng là 4 anh em nhà họ Hồ, đồng thời cũng là gia đình cấp cao của Tiêu phủ. Trong Tiêu phủ có quy định giờ ăn cơm gia đình cấp cao sẽ được ăn trước, sau đó còn thừa bao nhiêu mới đến lượt gia đình cấp thấp ăn. 1 tiếng sau cuối cùng mấy tên gia đình cấp cao cũng ăn xong. Ngay lập tức đám gia đình cấp thấp ào vào bên trong, bọn họ tranh giành nhau những phần ăn còn sót lại của đám gia đình cấp cao. Nhìn cả bọn ăn uống mà trông rất là ố dề. Đến lượt Lâm Tam thì chỉ còn duy nhất một cọng rau, đã thế người ăn sau cùng lại còn phải dọn dẹp dù có tiếng mà không có miếng nào. Cùng lúc đó tại xưởng vải nhà họ Tiêu, Ngọc Nhược đang đi kiểm tra công việc thì có một vị khách không mời mà đến. Chàng trai tuấn tú, tài hoa, áo lụa gấm vóc kia là Đào công tử, là con trai độc nhất của Đào gia. Nhà họ Đào cũng kinh doanh vải vóc nhưng số lượng thì lớn hơn Tiêu gia mấy lần. Nói cách khác, Đào công tử cũng nằm trong top những người giàu nhất của kinh thành lúc bấy giờ. Đào công tử thầm yêu trộm nhớ Ngọc Nhược từ lâu, chính vì thế mỗi khi rảnh rỗi anh ta đều sẽ qua đây để ve vãn cô ấy. Phía bên này Trình đại nhân đang cùng tên quản gia nói chuyện. Trình đại nhân và Bạch Y giáo thực ra đều là thuộc hạ của Hán Vương, vậy mà hôm ở pháp trường, bọn chúng dám ra tay đâm Trình đại nhân một nhát. Tuy nhiên lần này bọn chúng đã phối hợp với ta rất ăn ý, nên chuyện cướp pháp trường chắc chắn sẽ không ai nghi ngờ đâu. Đúng lúc đó có một bức thư lao tới, Trình đại nhân mở ra xem thì biết được. Đây chính là thư của Hán Vương. Hán Vương lệnh cho ông ta tìm mọi cách để tìm ra bức mật chiếu được cất giấu trong Tiêu phủ. Phía bên ngoài, Thanh Tuyền đang nghe lén thì phát hiện tên sát thủ bịt mặt. Ngay lập tức cô ấy đuổi theo để truy sát. Sau đó là một màn vờn nhau vô cùng căng thẳng trên cây. Tên bịt mặt bí ẩn này thực ra là đặc sứ mà Hán Vương đã cài cắm trong Tiêu phủ để truy tìm mật chiếu. Trong lúc giao đấu, Thanh Tuyền đã cứa cho hắn ta một nhát vào tay. Tên sát thủ bí ẩn liền gửi cho ấy một dao dấu yêu kèm độc tố. Sau đó hắn ta quay người bỏ chạy. Thanh Tuyền đuổi đến Tiêu phủ thì mất dấu của hắn. Cùng lúc đó Lâm Tam đang muốn ra ngắm cảnh hái hoa, nào ngờ bị đám gia đình chặn lại. Trong Tiêu phủ có quy định gia đình cấp thấp không được đến những nơi chill. Lâm Tam nghe xong tức quá đấm cho hắn ta rồi rời đi. Ngay sau đó anh ấy nhận về cái kết đắng, 4 đánh 1 không chọt cũng què. Lâm Tam bị bọn chúng nhốt tại một nhà kho của Tiêu phủ. Đúng lúc đó Thanh Tuyền xuất hiện. Thanh Tuyền dùng thanh kiếm nhỏ đặt lên đôi vai to của Lâm Tam. Anh liền biết rén và định bỏ trốn nhưng cửa đã bị khóa ở bên ngoài mất. Cứ tưởng cứ thế vai diễn của anh tới đây sẽ chấm hết, ai ngờ cô ấy lại lăn đùng ra ngất. Một lát sau Thanh Tuyền tỉnh lại thì phát hiện mình đã bị trói. Cứ tưởng sẽ được Lâm Tam sàm sỡ, ai ngờ chỉ là băng bó vết thương. Tuy nhiên Thanh Tuyền phát hiện trên tay Lâm Tam không có vết thương, chắc chắn không phải tên đặc sứ đó. Lâm Tam phát hiện bụng cô ấy đang kêu òn ọt, nên anh ấy đã chuẩn bị cho cô một đĩa thức ăn nhanh. Thanh Tuyền tỏ vẻ thanh cao, thiếu nữ lạnh lùng e thẹn đồ đó, nhưng ngay sau đó liền ăn lấy ăn để. Rất nhanh cô ấy đã đánh chén hết đĩa thức ăn đó. Để trả ơn, Thanh Tuyền đã dẫn anh ấy đến một nơi, đây chính là phòng của Ngọc Sương. Ngọc Sương mở cửa ra thấy Lâm Tam thì vội kéo anh ấy vào trong, mặc cho Lâm Tam liên tục giải thích mình là anh trai của cô ấy. Tuy nhiên Ngọc Nhược không thèm nghe, cô ấy dùng cây chổi lông gà đuổi Lâm Tam chạy vòng vòng.
Sau đó Lâm Tam kể cho Ngọc Sương nghe câu chuyện về nàng Bạch Tuyết ngủ trong rừng. Thanh Tuyền thấy hay quá nên cũng đứng ngoài để nghe ké. Sau khi kể chuyện xong Lâm Tam đứng dậy đi về. Thanh Tuyền nhắc nhở Lâm Tam cẩn thận với người có vết thương ở cánh tay. Sau đó cô ấy rời đi. Cùng lúc đó Đào công tử ngồi nói chuyện với Ngọc Nhược từ sáng đến tối vẫn chưa chán. Mặc cho Ngọc Nhược cố ý nhắc khéo, trời tối nhưng Đào công tử vẫn lì mặt ở lại. Hết cách Ngọc Nhược đành phải lôi Tiểu Hoàng ra để nói dối. Hôm nay cô ấy đến thắng nên ta phải đưa cô ấy đi lấy thuốc. Cuối cùng Đào công tử không còn lý do ở lại nữa nên đành ra về. Ngày hôm sau mọi người đang ăn uống vui vẻ thì Lâm Tam vác một biển hiệu đi đến. Ta có một ước mơ, ta có một khát khao, ta có một ước ao. Ta hy vọng một ngày chúng ta có thể đi lại tự do trong Tiêu phủ. Ta muốn phá bỏ chế độ phân biệt giai cấp trong Tiêu phủ, để đám gia đình cấp thấp như chúng ta cũng được ăn ngon, mặc đẹp như đám gia đình cấp cao kia. Để làm được điều đó, ta cần mọi người cùng nhau hợp sức, tạo ra một chiến dịch biểu tình để đòi lại quyền công bằng, tự do và bình đẳng mà vốn dĩ chúng ta nên được hưởng. Mọi người nghe xong đều rất hào hứng đứng dậy chạy đi hết. Ngay sau đó Lâm Tam bị đám gia đình lôi ra ngoài trị tội vì dám ăn cắp bảng hiệu của bọn chúng. Tam Đức sợ quá nên chỉ dám đứng ra để bợ mông cho bọn chúng. Vô tình một tên phát hiện ra bức thư trên người của Tam Đức, mở ra mới biết đây là thư tình Tam Đức viết gửi cho Tiểu Hoàng. Bọn chúng liên tục dùng những lời nói để xỉ vả Tam Đức. Thứ gia đình cấp thấp như ngươi mà cũng dám mơ mộng ảo tưởng yêu đương hay sao? Đúng lúc đó Tiểu Hoàng xuất hiện trước mặt Tiểu Hoàng. Bọn chúng lại tiếp tục bỡn cợt Tam Đức nói riêng và tổng xỉ gia đình cấp thấp nói chung. Lâm Tam nghe xong, cay cú cầm tấm bảng lên và phang cho hắn ta một cái. Ngay lập tức anh ấy bị bọn chúng lao vào đánh hội đồng. Đúng lúc đó cô nương có dâu dẫn theo đám gia đình cấp thấp chạy đến. Đám gia đình cấp cao thấy thế sợ quá vội bỏ chạy. Cùng lúc đó Ngọc Nhược cùng Tiểu Hoàng đi đến dự đại hội doanh nhân. Ngọc Nhược vừa vào đến cửa thì vô tình nghe thấy đám thương nhân kia đang nói xấu mình. Ngọc Nhược tức quá lao vào bên trong xả cho bọn chúng một trận cho bõ ghét. Ở nhà lúc này Lâm Tam đang cho các huynh đệ đi phát thư mời để chuẩn bị cho cuộc họp lao động. Ngay sau đó mọi người cùng nhau tập trung trước sân để nghe Lâm Tam trình bày. Liên đoàn lao động gia đình chính thức được thành lập. Để hưởng ứng theo đúng tinh thần dân chủ, chúng ta sẽ cùng nhau bỏ phiếu công khai. Ai có số phiếu cao nhất sẽ được làm hội trưởng của liên đoàn. Và ba cái tên được đề xuất đó chính là Lâm Tam, Lâm Tam và Lâm Tam. Cứ thế anh được bầu làm hội trưởng liên đoàn lao động. Một lát sau Ngọc Nhược cùng Tiểu Hoàng quay về thì phát hiện đám gia đình và nha hoàn đều đang ở đây. Ngay lập tức mọi người đồng loạt gọi tên Lâm Tam. Lâm Tam xuất hiện và tuyên bố một câu xanh dờn. Ta thay mặt hội gia đình cấp thấp xin tuyên bố, bắt đầu từ ngày hôm nay chúng ta sẽ bãi công. Sau đó Lâm Tam lấy ra một bản thỏa thuận để đưa cho Ngọc Nhược xem. Tối đến Lâm Tam cùng các huynh đệ đang cùng nhau bàn kế sách tiếp theo. Đúng lúc đó Ngọc Nhược cùng đám gia đình cấp cao xuất hiện. Sau khi đọc xong bản thỏa thuận, Ngọc Nhược quyết định đuổi hết cả đám ra ngoài ngủ. Cô quay về phòng thì phát hiện chân gối của mình không thấy đâu cả, còn ở đâu thì cũng biết rồi đó. Đám gia đình tập trung tại nhà kho để ngủ. Ngay lúc đó có một tên xì hơi. Tiêu Phong không chịu nổi chạy ra ngoài liền bị Lâm Tam kéo lại. Vô tình anh ấy phát hiện Tiêu Phong bị thương ở cánh tay. Sáng hôm sau, Ngọc Nhược không có gối ngủ nên đã bị sái cổ đau nhức. Lâm Tam thấy thế nên cố tình đi ra để trêu ghẹo. Không có đám gia đình cấp thấp nên đám gia đình cấp cao cũng chẳng làm được việc gì cả. Sau đó Ngọc Nhược cho gọi Phúc Bá và Cao Tù đến để giao nhiệm vụ. Bằng mọi cách hai người phải tìm cách khuyên bảo Lâm Tam để đám gia đình kia quay về vị trí làm việc. Cao Tù nghe xong lập tức chạy đi. Lâm Tam đang chui lỗ chó ra ngoài thì Cao Tù xuất hiện. Tưởng rằng Cao Tù sẽ dùng vũ lực để nói chuyện với Lâm Tam, nào ngờ Cao Tù đến đây để cầu xin Lâm Tam. Xin ngươi hãy bảo các gia đình quay lại làm. Đại tiểu thư nói rồi, chỉ cần ngươi bảo các gia đình không bãi công nữa, cô ấy sẽ cho ngươi một điều kiện vô cùng tốt. Sau này ngươi chỉ phải đổ bô buổi sáng thôi, còn buổi chiều sẽ giao cho người khác đổ. Lâm Tam nghe xong tức giận điểm huyệt vào ngực Cao Tù, sau đó chạy đi. Vì ở thời cổ đại không có điện thoại nên Cao Tù được giao trách nhiệm làm dây cáp truyền tin. Cao Tù cứ thế chạy qua chạy lại để truyền tin cho hai người. Cuối cùng sức chịu đựng con người có giới thiệu nên bắt luôn Lâm Tam đến cho nhanh. Hai người cùng nhau bước vào phòng đàm phán trông rất ra gì và này nọ. Cuộc đàm phán lên đến đỉnh điểm là một cuộc vật lộn. Cao Tù thấy thế nên cũng chạy vào góp vui. Cuối cùng Lâm Tam bị thua cuộc. Cũng nhờ có cái bóp của Lâm Tam nên Ngọc Nhược cũng đã hết bị sái cổ. Mất đi hội trưởng đám gia đình như rắn mất đầu, mọi người bị bỏ đói liên tiếp nhiều ngày sau đó. Riêng Lâm Tam thì đã nằm đó 2 ngày chưa tỉnh, mọi người vô cùng thương tiếc đến để tiễn đưa Lâm Tam. Đúng lúc đó Lâm Tam tỉnh dậy, sau khi nghe mọi người thông báo tình hình Lâm Tam buồn bã rời đi. Phía bên này hai chị em Ngọc Nhược đang cùng Tứ Gia ngồi ăn cơm. Từ khi đám gia đình bãi công đồ ăn liền trở nên rất tệ, Tứ Gia đưa ra một chú ý, chi bằng đuổi hết đám người đó đi. Tuyển các gia đình mới là ok ngay thôi mà. Một lát sau tên gia đình của Tứ Gia mang đồ ăn đến cho đám người của Lâm Tam. Ông ta đang muốn dùng chuyện bãi công này để lật đổ cháu gái của mình. Ngay sau đó tên gia đình cấp cao mang bảng cáo thị tuyển người ra ngoài cổng. Tứ Gia xuất hiện khiêu khích, mọi người hãy cùng nhau đem chuyện này kiện lên quan phủ để đòi lại công bằng. Đúng lúc đó Lâm Tam xuất hiện, Lâm Tam kêu mọi người hãy quay về vị trí làm việc. Sau đó anh ấy đi tìm Ngọc Nhược, ta đã kêu bọn họ quay về làm việc rồi. Cô hãy dỡ bỏ bảng hiệu tuyển người đó đi. Ngọc Nhược nghe xong phớt lờ đứng dậy rời đi. Lâm Tam quay về nhà ăn, sau đó cùng mọi người đi vào bên trong để thưởng thức bữa ăn. Cuối cùng Phúc Bá xuất hiện thông báo, hôm nay là ngày phát lương, gọi ai thì người đó lên nhé. Mọi người nhận lương xong thì phát hiện tất cả đều là 6 điểm, kể cả đám gia đình cấp cao cũng thế. Tiểu thư có công văn chỉ đạo mới.
Từ nay về sau mọi người chúng ta đều bình đẳng, ai làm nhiều sẽ được hưởng nhiều. Mọi người nghe xong tỏ ra vô cùng vui vẻ và không quên khâm phục Lâm Tam. Lúc này Ngọc Nhược đang nói cho Tiểu Hoàng nghe về công văn đó. Hôm đó Ngọc Nhược đói quá xuống bếp tìm đồ ăn thì phát hiện đám gia đình cấp cao vậy mà chẳng chịu làm gì, suốt ngày chỉ ngồi chơi đánh tài với xỉu, thế mà cuối tháng lại được nhận lương nhiều hơn đám gia đình cấp thấp kia. Quả thật như thế là không công bằng chút nào cả. Tối đến Lâm Tam một mình ra ngoài dạo phố. Sau đó anh ấy đi vào một cửa hàng túi thơm, Lâm Tam trực tiếp yêu cầu chủ tiệm đưa loại túi thơm tốt nhất ra cho mình xem. Tuy nhiên sau khi nghe đến giá của nó, Lâm Tam liền thay đổi thái độ. Một lát sau Lâm Tam đi ra với một túi thơm rẻ tiền. Trên đường về Lâm Tam đi ngang qua một khách điếm có tên là Rượu Ngọc Phường. Nghe nói ở đây có một cô nương vô cùng xinh đẹp, tuy nhiên để vào được trong đó cần phải có thiệp mời. Đúng lúc đó Hào công tử xuất hiện, Lâm Tam nhanh trí giả làm gia đình của Hào công tử để theo vào trong. Sau khi vào bên trong Lâm Tam gặp được một vị công tử khác. Hắn ta nhìn thấy Lâm Tam còn tưởng là phục vụ nên đã vứt cho Lâm Tam chiếc áo và 2 lượng bạc. Ngay sau đó Lâm Tam liền lột xác thành một công tử hào hoa quyền quý. Phía bên trong, vị cô nương xinh đẹp này đang trang điểm để chuẩn bị ra mắt các công tử. Thật không ngờ người này chính là Tiên Nhi của Bạch Y giáo. Một lát sau Tiên Nhi xuất hiện, ngay lập tức các công tử nháo nhào chạy đi xem dung mạo của cô ấy. Cuộc thi hôm nay chính là ai làm được Tiên Nhi cười sẽ được qua đêm cùng cô ấy. Ngay sau đó các công tử thay nhau lên để tấu hề cho Tiên Nhi xem. Tuy nhiên bấy nhiêu đó vẫn chưa đủ kích thích để cho cô ấy cười. Mỹ nhân với vẻ đẹp tuyệt trần một lúc đã cự tuyệt 28 người. Đến lượt tên Quách Vô Thường, hắn ta tự tin bước lên trình diễn liền bị đuổi xuống. Lâm Tam sẽ là người chốt quả kèo này, anh ấy vừa bước lên đã bị vấp ngã sấp mặt. Thật trùng hợp điều này đã khiến cho Tiên Nhi bật cười. Sau khi vào bên trong, tên hộ pháp tỏ ý nghi ngờ. Người vừa rồi rất giống kẻ hôm đó ở pháp trường, chính hắn chứ còn ai nữa. Tiên Nhi nghi ngờ người này là đặc sứ của Hán Vương cài cắm vào Tiêu phủ. Chính vì thế cô ta cố ý để Lâm Tam thắng, sau đó kiếm cớ tiếp cận để điều tra. Một lát sau Lâm Tam vào trong để thụ hưởng thành quả của mình. Lâm Tam nhanh trí cúi xuống gầm bàn để nhìn trộm gì đó, thật không ngờ lại bị Tiên Nhi phát hiện. Hai người không nói chuyện mà liên tục dùng những hành động kỳ lạ để thăm dò lẫn nhau. Nhận thấy quan sát bên ngoài bằng đôi mắt nhìn thấu hồng trần là chưa đủ, Tiên Nhi quyết định chủ động hơn để kiểm tra bên trong của Lâm Tam. Lâm Tam nghe xong tỏ ra hào hứng, nhưng anh ấy chợt nhận ra nếu để người khác phát hiện mình là gia đình sẽ nhục mặt lắm. Chính vì thế Lâm Tam quyết chống cự. Tuy nhiên cái logo trên giày đã chính thức vạch trần thân phận của anh ấy. Biết mình đã bị bại lộ nên Lâm Tam kiếm cớ rời đi. Lâm Tam bộ dạng lén lút quay về Tiêu phủ, vô tình anh ấy lại đụng mặt Vô Thường ở đây. Ngay lúc đó đám gia đình cấp cao cùng Ngọc Nhược lao vào để bắt Lâm Tam. Nhà kho bị phóng hỏa cháy hết. Trong đám gia đình chỉ có duy nhất Lâm Tam không đi chữa cháy, đồng nghĩa Lâm Tam chính là thủ phạm. Tuy nhiên Lâm Tam có bằng chứng ngoại phạm, ta vừa cùng Quách Vô Thường đến Rượu Ngọc Phường ngắm gái làm gì có nhà đâu chứ. Tuy nhiên ngay sau đó Quách Vô Thường lại phủ nhận chuyện này, Rượu Ngọc Phường nào chứ, ngươi là ai ta không biết ngươi đi ra đi. Đúng lúc đó Tứ gia xuất hiện, Tứ gia đưa ra chủ ý, hãy giao hắn ta đến quan phủ để trị tội. Tuy nhiên Ngọc Nhược không đồng ý, tạm thời hãy giam hắn ta vào nhà kho chờ bắt được đồng phạm của hắn ta rồi tính tiếp. Sau đó Lâm Tam bị nhốt vào nhà kho, một lát sau Ngọc Nhược đến nhà kho gặp Lâm Tam. Cô ấy vừa vào trong chưa được 30 giây liền quay đầu trở ra. Ngày hôm sau Ngọc Nhược cho gọi đám gia đình đến để hỏi chuyện, đúng lúc đó Phúc Bá chạy vào thông báo kho vải hôm qua đã bị cháy hết rồi, cả đống thuốc nhuộm cũng bị nhiễm bẩn không dùng được. Ngọc Nhược nghe xong liền kêu Tam Đức đi lấy giày của Lâm Tam về để kiểm tra. Sau đó cô ấy hiện lên vẻ mặt bí ẩn cùng Tiểu Hoàng rời đi. Một lát sau Tam Đức hóng hớt chạy đến hỏi Tiểu Hoàng về tình hình vừa rồi. Nghe nói trong nhà kho có thuốc nhuộm, loại này nếu gặp nước sẽ ngay lập tức đổi màu. Tối nay đại tiểu thư sẽ lục soát phủ, giày ở chỗ ai thì kẻ đó chính là tội phạm. Ta chỉ nói bí mật này cho huynh thôi, đừng nói cho người khác đấy. Nhưng Tam Đức bản tính lắm mồm sao mà giữ kín được chuyện này chứ. Rất nhanh tin tức được lan truyền khắp Tiêu phủ. Tối đến tên gia đình của Tứ gia lén lút đi vào trong phòng, bỗng bất ngờ chưa ông già, ngay sau đó Tứ gia cũng đến và cuối cùng là Lâm Tam. Thì ra đây chính là kế hoạch của Lâm Tam và Ngọc Nhược, làm gì có loại thuốc nhuộm nào gặp nước đổi màu chứ. Cô ấy đã cố tình cho người loan tin trong phủ để tên hung thủ sợ tội mà lộ diện. Quả nhiên hắn ta vì lo sợ nên đã đem giày của mình đến chỗ Lâm Tam, mà tên gia đình này là người của Tứ gia. Vì để bịt miệng để đã đánh hắn ta sùi hết cả siro trong mồm. Ngày hôm sau Quách Vô Thường đến để xin lỗi Lâm Tam hôm qua vì bất đắc dĩ nên ta mới phải làm vậy. Để ta nghĩ cách bồi thường cho huynh nhé. Ngay sau đó Lâm Tam được nhận làm thư đồng của Quách Vô Thường. Sau đó Lâm Tam cùng hắn ta đến lớp học. Vì gia đình có điều kiện nên Tiêu gia đã đặc biệt mời thầy giáo giỏi nhất huyện về làm gia sư cho hai người. Ngoài ra Quách Vô Thường là anh em họ hàng xa của Ngọc Nhược, nói cách khác cũng là người nhà. Tuy nhiên hai anh em nhà này nói là học vậy chứ cứ như nước đổ đầu vịt. Ông thầy tức quá định lấy thước đi cho 5 roi. Ngay lúc đó Lâm Tam đứng ra ngăn cản. Anh ấy giật lấy cây thước và ném ra ngoài. Thật không ngờ ông thầy vẫn còn 2 cái nữa. Lâm Tam cảm thấy ông thầy này kiến thức hạn hẹp, không có khả năng sư phạm. Chính vì thế anh ấy đã đọc một vài câu thơ để thị phạm cho ông ta biết thế nào là thông thái. Thật không ngờ ông thầy nghe xong đứng hình luôn. Ông thầy cảm thấy quá hổ thẹn nên muốn rời đi. Vô Thường nghe thấy thế liền đứng ra ngăn cản, không có người giảng bài ta không ngủ được. Lâm Tam vừa ra ngoài thì gặp Phúc Bá và Cao Tù. Sau bao nhiêu cố gắng Cao Tù đã được tin tưởng và giao cho trọng trách đổ phân. Ngọc Sương vừa nhìn thấy Cao Tù liền chạy ra để hỏi thăm. Ai ngờ thối quá không chịu được nên cô ấy kéo Lâm Tam rời đi cùng.
Lúc đó Giao công tử nghe tin Tiêu gia bị cháy kho vải nên đến để hỏi thăm. Đào công tử tỏ ý muốn giúp đỡ nhưng đã bị Ngọc Nhược thẳng thắn từ chối. Hết cách hắn ta đành phải đi về. Ngày hôm sau, Ngọc Sương đang đi lang thang trong sân bắt con gà. Ngọc Nhược vừa đi ra sân thì các sào phơi vải đồng loạt bị đổ xuống. Đúng lúc đó có tiếng khóc của Ngọc Sương ở bên trong vang lên thất thanh. Cũng may Ngọc Sương không bị vết thương nào. Tuy nhiên số vải này sắp đến ngày giao hàng lại bị hỏng hết rồi. Bây giờ không kịp để giao cho kịp deadline. Ngay lập tức mọi người cùng nhau giặt lại số vải để cứu vãn tình hình. Tuy nhiên số vải bị loang màu rất nhiều, tạm thời vẫn chưa có cách nào để xử lý. Cùng lúc đó Tiểu Hoàng dẫn Ngọc Sương đến giao cho Lâm Tam để trông coi. Ngọc Sương vừa mếu máo vừa kể lại sự tình để an ủi Ngọc Sương. Lâm Tam đã kể cho cô ấy nghe một câu chuyện có tên là Tấm Cám. Sau khi nghe xong Ngọc Sương cũng cảm thấy thoải mái hơn. Sau đó Lâm Tam đi đến kho vải để xem xét tình hình. Lúc này Ngọc Nhược mệt quá nên đã ngủ mất đi. Đầu tiên Lâm Tam lấy một tấm vải đắp cho Ngọc Nhược. Sau đó anh ấy vận dụng kiến thức hóa học khi xem tiến sĩ đá của mình để chế tạo ra một loại thuốc tẩy đặc biệt. Ngọc Nhược tỉnh dậy thì phát hiện tấm vải trên người mình vô tình trên đó lại có dấu bàn tay nằm đúng chỗ nhạy cảm. Ngay lập tức Ngọc Nhược tặng cho Lâm Tam một cái tát ù tai. Sau đó cả hai lao vào cấu xé lẫn nhau, đến cuối cùng vì đau quá nên Ngọc Nhược đã chịu thua. Lúc này Lâm Tam mới có cơ hội giải thích, ta đến đây để giúp cô xử lý số vải bị hỏng này. Còn cái dấu tay đó chỉ là thiên thời địa lợi nhân hòa, chôn Việt Nam. Ngọc Nhược nghe xong xấu hổ quá liền chạy đi. Sáng hôm sau mọi người quay lại thì phát hiện Lâm Tam vẫn đang ngủ. Sau khi kiểm tra trong đống vải đó, bọn họ phát hiện một tấm vải vô cùng kỳ lạ. Từ một tấm vải bình thường với một tí thủ thuật đã khiến đã thành một tấm vải hàng hiệu thời hiện đại. Ngọc Nhược hạ lệnh cho sản xuất số lượng lớn theo mẫu vải này. Ngày hôm sau Lâm Tam quay lại xưởng vải để kiểm tra, vô tình anh ấy thấy đám công nhân đang cầm mấy cây sào bị gãy. Ngày hôm qua vết gãy tự nhiên sao mà mịn như này được chứ? Anh nghĩ chắc hẳn có kẻ đã cố tình ra tay để hãm hại Ngọc Nhược. Tối đến Cao Tù đang đi đổ phân thì Tiêu Phong xuất hiện. Tiêu Phong cố ý đến trêu chọc, liền bị Cao Tù cho ăn nguyên thùng phân vào người. Đúng lúc đó mấy người khác cũng đến, bọn họ không hiểu chuyện gì đã trách mắng Cao Tù. Tức quá Cao Tù quay mông kéo xe phân rời đi một cách đầy lạnh lùng và đầy sự chuyên nghiệp. Ngày hôm sau ông chủ Chu dẫn người đến để nhận vải, vì vải cũ đã bị hỏng hết nên Ngọc Nhược muốn dùng số vải mới để giao cho ông ấy. Tuy nhiên loại vải này khá mới mẻ nên ông ấy không muốn mạo hiểm. Đúng lúc đó Lâm Tam dẫn một đội gia nô đến, cùng đó là những bộ đồ sang xịn mịn được thiết kế dưới bàn tay của anh. Cùng đó là cùng họ diễn một vở kịch thật kíp Iterian. Đây chính là loại vải thịnh hành nhất ở kinh thành. Năm nay thật trùng hợp ở đây cũng có nè. Quả nhiên cách này có hiệu quả, ngay lập tức ông chủ Chu đòi mua bằng được lô vải này. Sau khi ông chủ Chu rời đi, Lâm Tam đến và nói cho Ngọc Nhược biết một chuyện. Lô vải lần này bị hỏng là có người cố ý hãm hại cô đó, sau này cô nên cẩn thận sẽ tốt hơn. Lâm Tam sau đó dẫn mấy anh em đi uống rượu ăn mừng. Tối đến anh cùng Vô Thường đến Rượu Ngọc phường ngắm gái. Lúc này Hộ Pháp và Tiên Nhi đang bàn về chuyện bắt cóc tống tiền. Đúng lúc đó Tú bà xuất hiện, vì chọn sai thời điểm để xuất hiện nên Tú bà đã bị tên hộ pháp cho thăng luôn. Ngay lúc đó Lâm Tam chạy vào cứ tưởng sẽ bị phát hiện. Ai ngờ Lâm Tam chào hỏi qua loa sau đó kéo Tiên Nhi rời đi. Sau đó Tiên Nhi lên sân khấu để gảy đàn cho đám công tử nghe. Tuy nhiên Tiên Nhi tay cầm kiếm quen rồi nên đánh đàn nghe tích tịch tình tang rất cháo nái. Lúc này Lâm Tam đứng ra đề nghị hay để ta hát cho mọi người nghe có được không? Tất cả chưa kịp đồng ý thì giọng hát Thiên Lý ơi của anh ấy đã cất lên. Thật không ngờ giọng hát của anh ấy lại được đám đông hưởng ứng nhiều như vậy. Phía bên trong Vô Thường mải mê tán gái mà quên mất cả sự đời. Hắn ta có một bài thơ mà ngày nào cũng đọc đi đọc lại. Lâm Tam không thấy Vô Thường đâu nên vội chạy về nhà tìm kiếm. Anh vừa vào cửa thì đụng mặt với Đại Mãnh. Lúc này Đại Mãnh đang giúp Tiêu Phong đưa bát chè đến để xin lỗi Cao Tù. Sau đó Đại Mãnh mang chè đến phòng cho Cao Tù nhưng không thấy người đâu. Cùng lúc đó Lâm Tam vừa vào nhà kho thì phát hiện Thanh Tuyền đang bị thương rất nặng. Lâm Tam chưa kịp hỏi thăm gì thì Cao Tù xuất hiện. Lâm Tam nhanh trí trèo lên thang để trốn nhưng vẫn bị Cao Tù phát hiện. Vô tình Cao Tù nhìn thấy có vệt máu trên giường, ngay lập tức Lâm Tam trèo lên giường để che giấu. Cao Tù vẻ mặt hoài nghi nhân sinh sau đó rời đi. Thanh Tuyền vừa ngồi dậy định rời đi thì phát hiện tên đặc sứ đang ở bên ngoài. Hết cách cô ấy đành phải quay lại nhờ Lâm Tam giúp đỡ. Một lát sau Thanh Tuyền đi ra hùng hổ tuyên bố, kẻ nào muốn lĩnh sẹo xin cứ nhào vô để không làm phiền đến giấc ngủ của người khác. Hai người rủ nhau ra ngoài để đánh nhau. Ngay lúc đó Lâm Tam bịt mặt xuất hiện. Lâm Tam đảm nhận trách nhiệm đánh lạc hướng của tên đặc sứ. Nhân lúc hắn ta không để ý, Lâm Tam đã tặng cho hắn ta một nắm bột sắn vào mặt. Ngay sau đó là một đao chí mạng của Thanh Tuyền. Tên đặc sứ nằm thoi thóp dưới đất. Lâm Tam chậm rãi đi đến kéo bịt mặt của hắn xuống thì ôi thật bất ngờ. Hóa ra tên đặc sứ đó chính là Tiêu Phong, bảo sao trên tay hắn lại có vết thương. Nhân lúc Lâm Tam không để ý hắn định ra tay trả thù, cũng may Thanh Tuyền ra tay kịp thời không thì toang. Lúc này Lâm Tam nhớ ra bát canh gà hồi nãy Đại Mãnh, ngay lập tức anh ấy chạy đi tìm Cao Tù. Lâm Tam lao vào phòng hất đổ bát canh gà của Cao Tù. Tuy nhiên đây là canh gà chứ không phải chè. Đúng lúc đó Đại Mãnh xuất hiện. Đại Mãnh cho hay trên đường đi đến phòng của Cao Tù đã bị Tiểu Hoàng cướp đi rồi. Lâm Tam nghe xong vội vã chạy đi. Lúc này Ngọc Nhược vừa mới xử lý công việc xong, đang định uống chè thì bị Lâm Tam phá hỏng. Anh cho rằng canh này có độc, và để chứng minh rằng Lâm Tam đang làm càn, Ngọc Nhược rút cây châm bạc trên đầu của Tiểu Hoàng để thử độc. Vừa nhìn thấy kết quả Lâm Tam vội chạy đi. Sau đó Tiểu Hoàng mới rút ra cây châm thật ra để thử. Quả nhiên trong bát canh đó có độc. Sáng hôm sau mọi người tỉnh lại thì không thấy Tiêu Phong đâu.
Lâm Tâm vội đứng ra giải thích, hôm qua Tiêu Phong đã đi thật xa để trở về. Tiêu Phong đúng thật là nhỏ nhen, đi mà cũng không thèm rủ ta đi chung. Cùng lúc đó Phúc Bá đang cùng Cao Tù nói chuyện về Tiêu Phong. Thì ra Cao Tù là mật thám ẩn danh do Hoàng thượng gửi đến Tiêu phủ để làm nhiệm vụ. Nhiệm vụ của Cao Tù là kết hợp cùng Phúc Bá để bảo vệ bức mật chiếu đó không bị kẻ gian lấy đi. Tuy nhiên tên Lâm Tam kia thân thế chưa rõ nên tạm thời không thể manh động. Phía bên ngoài Lâm Tam cùng Vô Thường đang rủ Ngọc Sương đi chơi hội miếu. Đúng lúc đó Ngọc Nhược xuất hiện, ngay lập tức Ngọc Sương bị đưa trở lại phòng. Hội miếu rất đông, ra ngoài đó lỡ xảy ra chuyện gì thì biết làm sao. Ngay sau đó, Cao Tù được điều đến để trông coi Ngọc Sương. Phía bên này Ngọc Sương đang cùng Vô Thường đi dạo ngoài phố. Cũng may nhờ có chiêu ve sầu thoát xác của Lâm Tam nên mới qua mặt được Cao Tù. Lời vừa dứt thì Cao Tù xuất hiện, Cao Tù đến để đưa Ngọc Sương trở về. Tuy nhiên là về quán ăn chứ không phải về nhà. Cao Tù vẫn là không vượt qua được cám dỗ của đồ ăn ngon. Anh ta vì ăn ớt nhiều quá khát nước nên bưng luôn ấm trà lên một hơi tu hết. Vừa uống xong Cao Tù liền gục đầu xuống bàn, thì ra đó là bình rượu ba kích. Ngay sau đó Cao Tù liền sống thật với giới tính của mình. Lâm Tam thấy thế sợ quá kéo Ngọc Sương bỏ chạy. Sau đó Vô Thường dẫn Ngọc Sương ra phố chơi trò đập đá. Màn biểu diễn đang chuẩn bị bắt đầu thì Ngọc Sương bị một tên lạ mặt bắt đi. Ngay sau đó là một cuộc rượt đuổi vô cùng căng thẳng trên phố. Cuối cùng hai người không đuổi kịp hắn ta nên đã để Ngọc Sương bị bắt đi. Ngọc Sương bị bắt và nhốt chung cùng đám trẻ con, thì ra đám người này chính là thuộc hạ của Bạch Y giáo. Bọn chúng chuyên bắt cóc trẻ con để tống tiền. Tối đến 4 vị anh hùng có liên quan đến vụ này đều bị phạt đứng dưới mưa. Ngọc Nhược đi ra và tiến thẳng đến chỗ Lâm Tam. Không ngoài dự đoán, cô ấy tát cho Lâm Tam một cái rõ đau. Sau đó cô ấy lạnh lùng quay vào bên trong. Ngày hôm sau Ngọc Nhược lệnh cho Phúc Bá đi dán cáo thị khắp các cửa tiệm, giảm giá sản phẩm 50%, cần thiết thì bán luôn. Cửa tiệm đi phải nhanh chóng gom đủ tiền để chuộc Ngọc Sương. Đúng lúc đó Tứ Gia đi vào, ông ta đến để dò la tình hình. Ngọc Nhược xem như thế nào, rất nhanh Tiêu gia rơi vào cảnh suy thoái kinh tế, đến nỗi Đại Mãnh còn phải cải trang để đi ăn mày. Vô Thường cho rằng đã đi ăn mày phải dùng cái này mới xin được nhiều. Cùng lúc đó Ngọc Nhược đang phải chạy nhảy khắp nơi để bốc bác họ cho đủ tiền chuộc thân cho em gái. Tuy nhiên bạn thì ít mà bè thì nhiều, người thì gãy chìa khóa không lấy được tiền, kẻ thì bất ngờ bị điếc cần để dành tiền đi chữa bệnh. Cuối cùng vẫn là phải ra về tay trắng. Cùng lúc đó Lâm Tam và Cao Tù quyết định cùng nhau phá giải vụ án này. Nghe nói con trai của lão này vừa được chuộc về. Tuy nhiên đầu tiên vẫn là tiền đâu, Lâm Tam mất kha khá tiền với hai cha con nhà này mới hỏi được chút ít thông tin. Gần chỗ bọn ta bị nhốt rất là ồn ào, tiếng ồn đó từ sáng đến tối khiến bọn ta không thể nào ngủ được. Nếu nói về tiếng ồn ban đêm chỉ có hai nơi duy nhất, đó là sòng bạc và thanh lâu. Ngay sau đó hai người cùng nhau đi đến sòng bạc để kiểm tra, biết Cao Tù võ công cao cường nên Lâm Tam tỏ ra vô cùng hống hách. Cao Tù ra chân thị phạm khiến bọn chúng sợ tí xón ra quần. Tuy nhiên bọn chúng lại chẳng hề biết chuyện gì. Sau đó hai người đến một quán trà để cắn hướng dương nhìn đời. Vô tình nghe được câu chuyện của hai kẻ bàn bên. Nghe nói gần đây trong thành xảy ra rất nhiều vụ bắt cóc. Lão Tam gần nhà ta cũng vừa phải bán đôi chim cu đi để chuộc con về đó. Nghe lời nói phong phanh, ngay lập tức Lâm Tam và Cao Tù đi sang hỏi thăm. Sau đó hai người cùng nhau đến nhà lão Tam để hỏi thăm. Cậu bé cho hay đám người đó là kẻ xấu, bọn chúng thường xuyên không cho ta ăn, đã thế gần đó lại liên tục có tiếng ăn, hại ta gầy đến nỗi méo cả người luôn. Sau khi sâu chuỗi lại tất cả những thông tin đã thu thập được, Lâm Tam vội vã chạy đến một nơi, đó chính là Diệu Ngọc Phường. Ở đây vừa kinh doanh hải sản tươi sống, lại biểu diễn văn nghệ thâu đêm, nên chắc chắn Ngọc Sương đang bị nhốt ở gần đây. Cùng lúc đó Ngọc Nhược đang chờ người nơi ấy ở tiệm vải. Một lát sau có một bà thím trang điểm loè loẹt xuất hiện. Ta thấy bên ngoài thông báo sale toàn bộ cửa hàng 50% nên ta vào xem. Thật không ngờ bà ta là một tín đồ săn sale có số má ở sàn điện tử. Sau khi Ngọc Nhược cho biết Tiêu phủ hiện đang có 7 cửa tiệm như này, tất cả đều đang sale 50%, nghe xong bà ta tỏ ra vô cùng hào hứng. Sau đó bà ta chạy đi mà quên cả giỏ trứng, đến nỗi Ngọc Nhược phải đuổi theo để trả lại cho bà ta. Một lát sau bà ta quay lại với một giỏ trứng đầy hơn. Tuy nhiên sau khi lấy đi một quả trứng thì ánh sáng của sự giàu có liền hiện ra. Thực ra bán trứng gà là nghề phủ của ta thôi, nghề chính của ta là tiêu tiền. Ta mua cái của tiệm này là vì nó giảm 50%. Nếu ta không mua nó liệu ta có còn là nữ quàng săn sale nữa không? Thông tin nhanh chóng được truyền đến Trình đại nhân, thì ra ông ta chính là chủ mưu trong vụ này. Nghe nói Tiêu gia bán được cửa hàng và đã gom đủ tiền, ông ta lệnh cho tên quản gia đi thông báo tăng tiền chuộc lên gấp đôi, nếu không đủ sẽ sát hại con tim. Thực ra ông ta đang muốn dồn Tiêu gia vào đường cùng, nhân cơ hội đó có thể dễ dàng tìm ra mật chiếu. Ngay lập tức thư được gửi đến Tiêu phủ, số tiền chuộc tăng gấp đôi, duy nhất chỉ có thời gian và địa điểm không thay đổi. Mọi người đang không biết phải làm sao thì Lâm Tam và Cao Tù xuất hiện. Ta đã có cách để cứu Ngọc Sương, tuy nhiên cần có sự phối hợp của cô. Ngày hôm sau, Ngọc Nhược cùng hai người hầu trong phủ đem tiền đến địa điểm để chuộc người. Quy tắc của Bạch Y giáo là giao tiền trước mới giao người. Tên đại ngốc ra tay múa vài đường kiếm cơ bản để ra oai, nào ngờ tên bên cạnh lại ăn trọn tất cả những đường kiếm ngọt lịm đó. Ngay lúc đó Phúc Bá cưỡi ngựa vội vàng đến rồi lại vội vàng đi. Một lát sau tên hộ pháp quay lại kiểm tra, nào ngờ bên trong đó toàn là giấy vệ sinh. Hộ pháp tức giận lấy pháo sáng ra để bắn tín hiệu. Phía trên phố hai tên thuộc hạ nhận được tín hiệu nải chuối nhưng bọn chúng không hành động. Đến quả thứ hai bọn chúng mới vội đứng dậy rời đi, ngay lập tức Cao Tù và Lâm Tam bám theo. Tuy nhiên có điều lạ là theo dõi lộ liễu như thế, nhưng hai người lại không bị phát hiện.
Rất nhanh hai người đã tìm ra cứ điểm của bọn chúng, chưa đến 1 phút 30 giây. Tất cả bọn chúng đã bị Cao Tù hạ gục, tối đến mọi người tập trung trước cửa để chờ đợi. Một lát sau Lâm Tam và Cao Tù xuất hiện, hai người khí phách ngút trời dẫn theo đám con tim quay về. Tuy nhiên mặt hai người có vẻ hơi buồn, vì dù cứu được hết con tim nhưng người cần cứu là Ngọc Sương lại không thấy sao. Mọi người đang buồn bã tiếc thương thì Ngọc Sương xuất hiện, không biết bằng một thế lực nào đó mà Đào công tử đã cứu được Ngọc Sương. Ngay lập sự chú ý được đổ dồn về phía của Đào công tử. Lâm Tam cũng có công đấy, nhưng kết quả lại chỉ nhận được một ánh mắt sắc lẹm của Ngọc Nhược. Đã thế lại còn bị đóng cửa không cho vào bên trong nữa chứ. Cùng lúc đó tên hộ pháp quay về thì biết được đám trẻ đã bị cứu đi hết liền nổi trận lôi đình. Hắn ta đang định đi trả thù thì bị Tiên Nhi ngăn lại, sư phụ có lệnh tạm thời không được phép manh động. Quay lại phía bên này, Lâm Tam và Cao Tù buồn bã cùng nhau ngồi uống rượu. Cao Tù uống rượu và liền sẽ trở nên điên loạn, anh ta đuổi theo Lâm Tam để xin cắn yêu một miếng. Vô tình lại bắt gặp Ngọc Nhược và Đào công tử đang tình tứ với nhau. Ta chỉ đang dẫn thú cưng đi dạo thôi, hai người cứ tiếp tục đi. Cuối cùng cũng thoát được tên Cao Tù đó. Lâm Tam đến nhà kho thì phát hiện có một đĩa thức ăn và một lá thư. Lâm Tam vừa xem xong đã vo viên ném ra ngoài, ném vớ ném vẩn. Thế mà lại trúng Thanh Tuyền, cô vì thèm món cơm trứng lần trước nên đến tìm Lâm Tam để ăn. Lâm Tam tỏ ra vẫn cay cú. Chuyện hôm nay nếu ta có võ công thì chắc hẳn mọi chuyện đã khác. Nhìn thấy Thanh Tuyền chém hoa quả vô cùng ảo diệu, Lâm Tam liền đứng ra xin bái Thanh Tuyền làm sư phụ. Cảm động trước lòng hiếu học của anh ấy nên Thanh Tuyền đã đồng ý dạy võ cho Lâm Tam. Ngày hôm sau Phúc Bá đến gặp Lâm Tam để truyền lệnh, đại tiểu thư muốn gặp ngươi ở phòng ngủ của cô ấy. Còn nữa sau này ngươi đừng cho Cao Tù uống rượu nữa được không? Sau đó Lâm Tam đến phòng ngủ để gặp Ngọc Nhược, Lâm Tam tỏ ý mỉa mai. Chắc hẳn tối hôm qua cô trả ơn Đào công tử nên hôm nay mới mệt mỏi như vậy nhỉ? Ngọc Nhược nghe xong mà chẳng hiểu chuyện gì. Tối qua ta cùng Đào công tử thương lượng về việc trả lại tiền chuộc cho huynh ấy. Nói xong Ngọc Nhược cầm tay của Lâm Tam và ấn vào tờ khế ước ghi nợ. Việc lần này lỗi đều do ngươi, nên số nợ này ngươi đi mà trả cho Đào công tử nhé. Ở đâu có cái lý đó vậy chứ? Tuy nhiên nếu cô muốn ta trả số tiền đó thì cũng phải cung cấp cho ta chút tài nguyên chứ. Ngọc Nhược nghe xong lập tức đồng ý và Cao Tù chính là tài nguyên cô ấy giao vốn cho Lâm Tam. Tên Cao Tù này ngoài giỏi võ thì chẳng nghĩ ra được cách gì để kiếm tiền cả. Trong lúc nói chuyện Lâm Tam vô tình phọt ra hai từ nước hoa. Cao Tù nghe xong nhưng không hiểu nước hoa là cái gì. Ở cái thời cổ đại này không hề có nước hoa, cứ thế là chính sách làm giàu trong đầu Lâm Tâm đã có kế hoạch. Ngay lập tức hai người bắt tay vào hành động. Một lát sau Ngọc Nhược quay về phòng thì phát hiện Lâm Tam thế mà lại trưng dụng phòng ngủ của cô ấy để làm phòng thí nghiệm. Cô tỏ ra vô cùng tức giận nhưng lại chẳng thể làm gì. Cuối cùng Lâm Tam chốt một câu xanh dờn, đây là phong cách của người nợ tiền đó. Ngọc Nhược lực bất đồng tâm nên chỉ đành chấp nhận, chia cho Lâm Tam một nửa phòng để làm thí nghiệm. Bên ngoài cô ấy tỏ ra không quan tâm nhưng thực ra lại đang tò mò muốn biết Lâm Tam đang làm gì. Ngay lập tức cô ấy đã bị Lâm Tam phát hiện. Sau khi nhìn thấy đống đồ thí nghiệm đó, Ngọc Nhược liền bỏ đi, còn Cao Tù thì cười không nhặt được mồm. Lâm Tam mất bao nhiêu công sức để giải thích về các phản ứng hóa học học lỏm từ tiến sĩ đá cho Cao Tù nghe. Tuy nhiên sau khi nghe xong Cao Tù lại chẳng hiểu gì cả. Một lát sau cuối cùng Lâm Tam cũng đã có thành quả đầu tiên. Quả nhiên mùi của những lọ nước hoa này rất thơm, nhưng ta thấy mùi nào cũng như nhau cả. Lâm Tam nghe xong tức giận đuổi Cao Tù ra ngoài. Tối đến Lâm Tam đang nhâm nhi ly trà bên bàn thí nghiệm, bỗng Thanh Tuyền xuất hiện. Ngay lập tức Lâm Tam đưa số nước hoa thí nghiệm của mình ra cho cô ấy ngửi thử. Đúng lúc Thanh Tuyền đang đói nên chẳng ngửi ra mùi khỉ chóa gì. Tuy nhiên để được ăn cơm trứng nên cô ấy đã chỉ đại một cái cho xong. Sáng hôm sau Ngọc Nhược vừa định ra ngoài thì gặp Lâm Tam đang đứng chờ sẵn ngoài cửa. Lâm Tam lấy ra lọ nước hoa đầu tiên nhưng chưa kịp tặng đã bị Ngọc Nhược hất đổ. Sau khi Ngọc Nhược rời đi Lâm Tam mới phát hiện ra tại sao nước hoa lại không có mùi chứ. Ngay lập tức anh ấy quay về để kiểm tra lại, quả nhiên nước hoa đã bị bay hết mùi. Sau một hồi suy nghĩ Lâm Tam chợt nhận ra vẫn còn thiếu chất lưu hương. Cùng lúc đó ông chủ động đến tìm Ngọc Nhược để đòi vải. Sau khi uống hết 10 tách trà cuối cùng Ngọc Nhược cũng về. Ngày mai đến hạn giao hàng rồi, nếu cô không giao vải thì phải đền hợp đồng cho ta. Còn mà vẫn không được thì ông đây sẽ cho tiêu ra các người sáng nhất đêm nay đó. Đáp trả lại thái độ ngang ngược của ông ta, Ngọc Nhược cũng cứng rắn trả lời. Ta đây giờ cũng chỉ còn có cái nịt. Đúng là kẻ nợ tiền lúc nào cũng nằm thế thượng phong. Hết cách ông chủ động đành phải quỳ xuống để năn nỉ. Tuy nhiên Ngọc Nhược vẫn là không có tiền để trả. Cứng cũng không được, mềm cũng không xong. Ông chủ động đành phải rút cây đao của mình ra để uy hiếp. Đúng lúc đó Lâm Tam xuất hiện, anh lấy ra lọ nước hoa cho ông chủ động ngửi. Ngay lập tức Thanh Xuân cùng về tình đầu đã về với ông ấy. Ngọc Nhược ngửi xong thì không thấy Thanh Xuân về, nhưng cô ấy lại ngửi thấy tiền về. Sau đó Ngọc Nhược gạ gẫm ông chủ động tham gia cổ phần với Tiêu gia để hợp tác sản xuất loại nước hoa này. Ông chủ động đã đồng ý chốt quả kèo này. Khi ông ấy rời đi, Lâm Tam giải thích thêm một chút về nước hoa cho Ngọc Nhược nghe. Tuy không hiểu gì nhưng dù sao Lâm Tam lần này cũng đã cứu cô ấy một bàn thua trông thấy. Tối đến Lâm Tam đến Rượu Ngọc Phường tìm Tiên Nhi. Lâm Tam lấy ra một lọ nước hoa tặng cho Tiên Nhi. Đây là lọ nước hoa đầu tiên trên thế giới. Ta đã không tiếc mà đem tặng nó cho cô, chính vì thế cô phải làm giúp ta một việc. Ngày hôm sau Ngọc Nhược cùng nha hoàn đang đi dạo phố thì phát hiện có rất nhiều tờ rơi được rải trên đường. Đây chính là bảng danh sách các mỹ nhân đẹp nhất trong thành. Tuy nhiên người xếp vị trí thứ nhất vẫn chưa có tên, thì ra đây chính là nhiệm vụ của Lâm Tam giao cho Cao Tù. Một chiến dịch quảng cáo diện rộng trong toàn thành. Ngay sau đó tất cả mọi người cùng nhau tập trung tại quảng trường để xem vị trí đệ nhất mỹ nữ thành Kim Lăng là ai.
Một lát sau Cao Tù khua chiêng gõ trống mò ra, tiếp theo đó là Lâm Tam, và cuối cùng chúng ta cùng nhau chào đón đệ nhất mỹ nữ thành Kim Lăng. Không ai khác chính là Tiên Nhi cô nương, nhưng mà cô ấy không phải đệ nhất mỹ nữ đâu. Lâm Tam cầm lọ nước hoa đi xuống, sau đó liên tục vẩy vào đám đông, ai nấy đều tỏ ra phấn khích vì mùi hương của nó. Đệ nhất mỹ nữ chính là tất cả mọi người đang có mặt ở đây. Quả nhiên là một chiến dịch marketing rất gì và này nọ. Lâm Tam đi vào bên trong thì gặp Ngọc Nhược và Tiên Nhi đang khè nhau. Cả hai đều nhận được lọ nước hoa duy nhất của Lâm Tam, không những thế tất cả đám gia đình này cũng có. Ngày hôm sau trước cửa Tiêu phủ người tị nạn chờ mất tiền nằm la liệt. Một lát sau cửa tiệm chính thức được khai trương. Lâm Tam đẩy ra một loại nước hoa có tên lời hứa màu xanh, số lượng có hạn chỉ 50 bình, mỗi bình 100 lượng bạc. Bỉ ngạn xanh đại diện cho một tình yêu trung thủy tuyệt đối của đàn ông dành cho phụ nữ. Người đầu tiên mở bát chính là Đào công tử, hắn ta lấy một bình sau đó đem tặng cho Ngọc Nhược. Ngay sau đó tất cả mọi người đổ xô vào để tranh giành mua nước hoa. Tối đến Lâm Tam cùng Ngọc Nhược đang trên đường về, bỗng có hai kẻ bịt mặt đến và bắt bọn họ đi. Ngay lập tức thông tin hai người bị bắt cóc được truyền đến Mai phủ, đám gia đình trong phủ không có chủ như rắn mất đầu. Cùng lúc đó tên bịt mặt đột nhập vào phòng thí nghiệm tìm phương thức điều chế nước hoa, nhưng quá đen cho hắn ta khi gặp phải Cao Tù. Không ngoài dự đoán, Lâm Tam chính là bị đám người của Bạch Y giáo bắt cóc. Mặc cho anh ấy đã khai hết những kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm của mình nhưng bọn chúng cũng không tha. Còn Ngọc Nhược thì lại dùng chiêu giả mù, tuy nhiên chúng ta chỉ cần nói chuyện thôi, mù hay không không quan trọng. Chúng ta cùng nhau chơi một trò chơi, ai nói ra phương thức điều chế nước hoa trước sẽ được sống. Thời gian của trò chơi là 1 nén hương, cuối cùng Lâm Tam nhát gan nên khai ra hết. Phương thức này liên quan đến kiến thức hóa học lớp 2 nên ta sẽ bắt đầu nói từ năm ta lên 8 tuổi nhé. Phía bên ngoài tên hộ pháp lệnh cho cấp dưới đợi khi Lâm Tam nói xong lập tức xiên hắn ta. Tuy nhiên Tiên Nhi lại không đồng ý chuyện này. Chúng ta chỉ cần phương thức thôi mà, tại sao phải sát hại người chứ? Lúc này tên thị vệ đi vào, nhưng Lâm Tam mới kể đến năm học lớp 3. Đúng lúc đó chuông báo cháy vang lên, ngay lập tức hai tên lính chạy đi kiểm tra. Ngay sau đó Lâm Tam được Tiên Nhi cứu ra ngoài. Hai người vừa đi được một đoạn thì bất ngờ Thanh Tuyền xuất hiện. Đến lúc này Lâm Tam mới biết Tiên Nhi chính là đại đệ tử của Bạch Y giáo. Sau đó hai người phụ nữ vì tranh giành một người đàn ông mà nảy sinh mâu thuẫn. Nhân cơ hội đó Lâm Tam chạy đi tìm Ngọc Nhược. Trên đường đi Lâm Tam đụng mặt với 4 tên lính của Bạch Y giáo. Sau một hồi năn nỉ ỉ ôi, nhưng bọn chúng vẫn không chịu buông tha. Lâm Tam lấy ra một tấm lệnh bài bằng vàng, ngay lập tức bọn chúng đều quỳ xuống vì sợ hãi. Thì ra đây là kim bài Lâm Tam trộm của Tiêu Phong. Nói cách khác đây chính là kim bài của đặc sứ Hán Vương. Ngay sau đó Lâm Tam chạy đi tìm Ngọc Nhược. Lâm Tam bịt mũi đi vào thì phát hiện Ngọc Nhược có đôi chút kỳ lạ. Thì ra cô ấy đã bị trúng xuân dược hương của bọn chúng. Lâm Tam vừa cởi trói cho Ngọc Nhược thì phát hiện có người đến, ra chính là Đào công tử. Hắn ta thấy bình hương có vẻ thơm nên hít một mạch rất nghiện, và hắn ta tiếp tục là nạn nhân thứ hai. Ngay sau đó Lâm Tam bị hai người bao vây, cả hai lao vào anh ấy như đang thèm khát điều gì đó. Phía bên ngoài Cao Tù cuối cùng cũng đã tìm được đến đây. Cao Tù vừa mở cửa vào trong thì chứng kiến cảnh này. Ngay sau đó hai người kia bị trói lại, sau đó Lâm Tam cùng Cao Tù đưa hai người đó rời đi. Bọn họ vừa ra đến cửa thì gặp tên hộ pháp. Cao Tù bảo Lâm Tam đi trước, còn mình sẽ ở lại để chơi với hắn. Lâm Tam vừa chạy qua bên này thì lại gặp Tiên Nhi. Ngay lúc đó Thanh Tuyền cũng xuất hiện. Thanh Tuyền bảo Lâm Tam đi trước, còn mình sẽ ở lại chơi với cô ta. Lâm Tam chạy ra phía cổng lại gặp hai tên lính, anh ấy nhanh trí ném Đào công tử cho bọn chúng chơi đùa. Còn mình và Ngọc Nhược lên ngựa rời đi. Một lát sau Cao Tù đi ra, Cao Tù nhanh chóng hạ gục hai tên lính, sau đó vác Đào công tử chạy đi. Ngày hôm sau Lâm Tam đến tìm Ngọc Nhược để đòi trả công. Ngay lúc đó Đào công tử xuất hiện, ba người cùng nhau nói về chuyện tối qua. Đúng lúc Tam Đức đang quét dọn bên ngoài nghe thấy. Quả không sai khi nói Tam Đức là cái loa phóng thanh của Tiêu phủ. Rất nhanh tin tức được bốc phét thành tình Tây Ba đã được Tam Đức biên soạn ra. Để thêm phần kịch tính mọi người cùng nhau lập một quả kèo. Một là Lâm Tam ở bên Ngọc Nhược, hai là Ngọc Nhược ở bên Đào công tử, các ngươi ra đòn đi. Thật không ngờ tất cả mọi người đều đặt cho Đào công tử. Đúng lúc đó Lâm Tam xuất hiện. Nghe nói có cá độ Lâm Tam liền muốn tham gia. Tuy nhiên Lâm Tam có hơi bất ngờ khi thấy có duy nhất Đại Mãnh đặt cược cho mình. Phía đằng sau Phúc Bá và Ngọc Nhược đang bàn kế hoạch sản xuất nước hoa. Đúng lúc đi ngang qua thấy Lâm Tam đang hăng say chém gió. Thật không ngờ Ngọc Nhược nghe xong lại thấy trong lòng nở hoa. Sau đó cô ấy ngượng ngùng rời đi, còn Lâm Tam bắt đầu triển khai kế hoạch sản xuất nước hoa số lượng lớn. Phía bên ngoài đám người tị nạn chờ mất tiền ngày càng nhiều. Thêm ngày mai mới mở bán mà hôm nay bọn họ đã xếp hàng chờ rất đông như chảy hội. Ngày hôm sau Lâm Tam cùng Ngọc Nhược ra ngoài để chuẩn bị mở bán cho lô nước hoa mới. Thật kỳ lạ không có ai ở đây, quay lại nhìn mới biết trên cửa tiệm có dán một tờ cáo thị của quan phủ. Họ nghiêm cấm buôn bán loại nước hoa xa xỉ này, nếu ai dám mua bán phạt thuế tăng gấp 100 lần. Ngay lúc đó Trình đại nhân dẫn theo quân lính đi đến, ông ta chưa xin phép đã tự tiện đi vào bên trong xem thử. Trình đại nhân bản tính danh ma khôn lỏi, không thích lòng vòng. Nghe nói Tiêu gia các ngươi đã dốc hết vốn vào vụ này thì phải. Nếu muốn yên ổn làm ăn thì phải nhớ kỹ một điều, những gì không phải của mình thì tốt nhất đừng cố mà giữ lấy. Đúng lúc đó Đào công tử xuất hiện. Đào công tử nhà không có gì ngoài điều kiện, chính vì thế hắn ta quyết định mua hết số nước hoa này. Nhưng sau khi nghe đến thuế tăng 100 lần hắn ta liền quay bước về sau để thấy em rõ hơn. Lâm Tam quay về phòng thí nghiệm gặp Cao Tù. Lâm Tam nghi ngờ Trình đại nhân đang cố tình chơi đều Tiêu gia. Chúng ta cần mở một cuộc điều tra để làm sáng tỏ vụ này. Cùng lúc đó ông chủ Đồng nghe tin không bán được nước hoa liền đến ăn vạ.
Ông ấy buồn đến nỗi trà cũng chẳng muốn uống luôn. Sau một hồi kỳ kèo mãi không được nên ông chủ Đồng đành ra về. Hai người vừa ra đến cửa thì gặp Lý Bá. Tiêu phủ không bán được nước hoa thì mấy hecta trồng hoa của ông ấy biết xử lý sao đây, chẳng nhẽ đem cho bò ăn à? Tiêu phủ suy thoái khiến Ngọc Nhược buồn bã lang thang trong cơn mưa ngâu. Cùng lúc đó Lâm Tam và Cao Tù đang cùng nhau theo dõi Trình đại nhân. Bỗng Trình đại nhân buồn đi vệ sinh, ngay lập tức Lâm Tam yêu cầu Cao Tù bám theo và ghi chép lại tình hình để thu thập thông tin. Lát sau anh ta quay lại, trong vẻ mặt của Cao Tù có vẻ đang rất ấm ức, vì có lẽ việc bám theo ông ấy không thể diễn đạt bằng câu văn. Cao Tù dùng hành động để diễn tả lại mà nhìn nó lạ quá mấy phen. Ngày hôm sau ba ông chủ cùng nhau đến Tiêu phủ để đòi nợ. Lúc này Ngọc Nhược vẫn đang ngủ nướng chưa dậy, một lát sau Tiểu Hoàng chạy đến thông báo, ba ông chủ đang đợi cô ở phòng khách đó. Trong phòng khách, Đào công tử đang cùng ba ông chủ thương lượng để dàn xếp chuyện này. Rượu của ông chủ Dương ta sẽ giới thiệu người khác đến mua với giá gấp 3 lần. Hoa của Lý Bá nhổ hết lên trồng hoa quả, ta sẽ đầu tư hạt giống. Còn nước hoa của ông chủ Đồng tạm thời cứ để đó, quay về sản xuất vải bán cho ta sẽ mua giá gấp 6 lần. Ngay lúc đó Ngọc Nhược đến nơi và đã nghe thấy hết câu chuyện này. Sau khi ba ông chủ rời đi, Ngọc Nhược mới dám vào để cảm ơn Đào công tử. Nhân cơ hội này Đào công tử đã thẳng thắn thổ lộ tình cảm của mình, uống nhầm một ánh mắt cơn say theo nửa đời. Thương thầm một nụ cười cả một đời phiêu lãng, muội đồng ý gả cho ta nhé. Ngọc Nhược nghe xong xấu hổ bỏ đi. Cùng lúc đó Lâm Tam và Cao Tù vẫn đang theo sát Trình đại nhân giữa ban ngày ban mặt. Thế mà ông ta lại đến Rượu Ngọc Phường, vì để không bị phát hiện hai người quyết định cải trang vào trong để điều tra. Hai người đóng giả Tiểu Hai bưng trà đi vòng vòng, vô tình phát hiện Lưu quản gia và Trình đại nhân đang bí mật hẹn hò với nhau ở đây. Sau đó Lâm Tam cùng Cao Tù quay về nhà kho thì phát hiện Ngọc Nhược đang ở đây. Ngọc Nhược nghe nói Lâm Tam vất vả ra ngoài để điều tra nên muốn đến đây để cảm ơn. Tôi đến Tiểu Hoàng vào phòng thì phát hiện Ngọc Nhược đang giặt quần áo, đã thế lại còn là quần áo của nam nhân nữa chứ. Không sai, đó chính là quần áo của Lâm Tam. Tuy nhiên trong quá trình giặt cô ấy dùng lực hơi mạnh nên đã bị rách. Sáng hôm sau Ngọc Nhược trên tay cầm bộ y phục đưa đến cho Lâm Tam. Trong bộ dạng này của cô ấy có đôi chút lạ thường nên Lâm Tam có cảm giác không quen. Ngọc Nhược vừa ra ngoài thì phát hiện đám gia đình đang tưới nước cho cột nhà trông rất vô tri. Một lát sau Lâm Tam xuất hiện với một bộ y phục có miếng vá hình trái tim trên ngực trông rất cute phô mai que. Sau đó hai người cùng nhau đến nhà Lưu quản gia để điều tra. Thật không ngờ Lưu quản gia vừa hôm qua còn đi hẹn hò mà hôm nay đã nằm hấp hối. Cao Tù dùng đôi bàn tay xoa vào nhau để tạo nên dòng điện hai chiều kích tim cho ông ấy. Lưu quản gia tỉnh lại nhưng không dám nói gì cả, vì nói xong vợ con ta sẽ mất mạng. Nói xong Lưu quản gia cũng gần đất xa trời. Hai người không thu thập được gì nên đành ra về. Lâm Tam cùng Cao Tù vừa về thì phát hiện đám gia đình trong phủ đang nhốn nháo cả lên. Thì ra Ngọc Nhược đã đồng ý lời cầu hôn của Đào công tử. Vô Thường sau khi biết tin cũng chẳng muốn sống nữa. Thực ra Ngọc Nhược đã đem lòng thích Lâm Tam từ lâu. Tuy nhiên để cứu lấy Tiêu gia nên cô ấy đành phải chấp nhận mối hôn sự này. Ngọc Nhược vừa phải gồng gánh Tiêu phủ, vừa phải giữ trách nhiệm bảo vệ mật chiếu. Chính vì thế cô ấy cũng không còn sự lựa chọn nào khác cả. Ngọc Nhược vừa đi ra ngoài thì đụng mặt Lâm Tam. Sau khi biết Lưu quản gia đã bị hại, Ngọc Nhược liền yêu cầu Lâm Tam dừng việc điều tra này lại. Trình đại nhân không phải một kẻ đơn giản, nếu tiếp tục điều tra sẽ rước họa vào thân đó. Tối đến Lâm Tam cùng Cao Tù tiếp tục đến Rượu Ngọc Phường để điều tra. Hai người đang cùng nhau nói chuyện thì phát hiện có người đến. Hai người nhanh trí trốn vào trong tủ, thì ra người đến đây chính là Tứ gia. Tứ gia liên tục đốt vàng mã khiến cho hai người không chịu được mà gây ra tiếng động. Tứ gia nhẹ nhàng tiến lại gần kiểm tra thì hết hồn con trồn. Thì ra Lưu quản gia và Tứ gia đều bầu thương lấy bí cùng và cùng một ruột làm việc cho Trình đại nhân. Đột nhiên Lưu quản gia muốn rút lui nên đã bị ông ta trừ khử. Ngay sau đó Cao Tù dọa ngất Tứ gia và vác ông ta về. Đúng lúc đó Thanh Tuyền xuất hiện và kéo Lâm Tam quay trở lại phòng. Sư thúc, muội muội của ngươi bị mất tích rồi, ta nghi ngờ cô ấy đã bị đám người của Bạch Y giáo bắt đi, và Rượu Ngọc Phường này chính là hang ổ của bọn chúng. Bỗng Lâm Tam nhớ ra có một nơi, mỗi lần ta nhìn thấy tên hộ pháp vào đây liền biến mất, chắc chắn trong này có cơ quan. Sau một hồi tìm kiếm Thanh Tuyền đã phát hiện ra một mật đạo. Khi vào bên trong hai người chia nhau ra tìm kiếm. Lâm Tam đang đi lang thang thì vô tình chạm tay vào một viên đá, vừa hay viên đá đó chính là cơ quan để mở ra mật đạo. Trong mật đạo Lâm Tam đi vào bên trong thì phát hiện Trình đại nhân đang cùng Bạch Y giáo bàn chuyện. Thì ra bọn họ là cùng một ruột, chẳng nhẽ tên Đào công tử kia cũng có liên quan sao? Trong lúc nghe lén Lâm Tam không cẩn thận gây ra tiếng động, cũng may Thanh Tuyền kịp thời đến và kéo anh ấy đi. Sau đó ba người cùng nhau chạy trốn ra ngoài. Phía bên ngoài hai tên đại ngốc cũng đang chuẩn bị đi vào mật đạo, một cảnh tượng trùng hợp hiếm gặp xảy ra. Hai đội lướt qua nhau nhưng chẳng hề hay biết. Lâm Tam quay về phòng nhưng trong lòng đầy hoài nghi, rốt cuộc chuyện này là sao đây? Tất cả bọn chúng đang thông đồng với nhau để hãm hại Tiêu gia, nhưng mục đích thực sự của bọn chúng là gì chứ? Tối đến Vô Thường cùng đám gia đình đang chơi trò vô trì gì đó. Vô tình nhìn thấy Lâm Tam đạp cửa xông vào trong phòng của Ngọc Nhược. Ngay lập tức bọn họ dừng cuộc chơi, chạy đến để hóng hớt showbiz. Lâm Tam vừa vào đã nói Đào công tử là người xấu, cô không thể gả cho hắn ta được. Sau khi suy nghĩ từ sáng tới chiều, Lâm Tam phát hiện ra một điều. Thời gian gần đây Tiêu gia gặp phải rất nhiều sự cố. Tuy nhiên mỗi lần như thế, Đào công tử luôn xuất hiện một cách kịp thời để ứng cứu. Không thể nào có chuyện trùng hợp xảy ra nhiều lần như thế được. Sau đó Lâm Tam cho Cao Tù đưa Tứ gia vào trong. Tuy nhiên trước mặt Ngọc Nhược, Tứ gia lại phủi bỏ tất cả những chuyện lúc trước. Vị huynh đài này đang nói gì vậy chứ? Ta nghe mà chẳng hiểu gì cả.
Cao Tù nghe xong tức quá đấm cho lão ta mấy cái sau đó kéo ra ngoài, đến cuối cùng thì Ngọc Nhược vẫn cho rằng Lâm Tam là đang chém gió. Ta có một kế hoạch, cô chờ ta làm xong rồi hãy quyết định có gả cho tên Đào công tử đó không. Ngày hôm sau Đào công tử đến tìm Ngọc Nhược thì phát hiện ông chủ Đồng cũng đang ở đây. Ông chủ Đồng nói đến bàn việc làm ăn sau đó rời đi. Sau đó Đào công tử đi tìm hai chị em nhà Ngọc Nhược để chơi trò thả diều. Đào công tử chạy qua chạy lại mà không biết thả làm sao. Cuối cùng vẫn là phải nhờ đến tên gia đình này, hắn ta mải chơi không để ý nên đã đụng trúng hai tên đang vận chuyển hàng. Đào công tử đảo mắt nhanh như diều hâu đang đi lượn nhanh mắt nhìn thấy có thứ nước gì đó chảy ra từ bên trong. Ngay lập tức Ngọc Sương hóa chó cào người, một chủ một tớ sợ quá nên vội ra về. Hai người vừa ra đến cửa thì phát hiện có một tên đưa thư tới. Sau khi mở ra xem Đào công tử phát hiện đây chính là tờ khai hải quan của Lâm Tam dùng để vận chuyển hàng đến kinh thành. Ngày hôm sau Lâm Tam cùng Ngọc Nhược đến bến cảng để chờ đợi kết quả. Lâm Tam đã từng nói nếu Đào công tử không phải là người xấu anh ấy sẽ lập tức rời khỏi Tiêu phủ. Kế hoạch lần này chính là để Đào công tử biết được ông chủ Đồng đến gặp Lâm Tam bàn chuyện làm ăn. Sau đó trong lúc đám người vận chuyển hàng vô tình đánh đổ nước hoa và cuối cùng là thời gian địa điểm trên tờ khai hải quan. Nếu Đào công tử thông minh nhất định hắn ta sẽ hiểu. Ta là đang muốn hợp tác cùng ông chủ Đồng đưa nước hoa đến kinh thành để bán. Tuy nhiên hai người đã đợi từ sáng tới trưa nhưng vẫn không thấy Đào công tử đâu. Ngày hôm sau theo đúng lời hứa, Lâm Tam khăn gói quả mướp lên đường về quê. Sau khi từ biệt mọi người Lâm Tam vẻ mặt buồn bã rời đi. Tuy nhiên chưa đến 1 phút 30 giây Lâm Tam đã quay lại. Ta phát hiện ra đây chính là nhà của mình, vì thế ta đã đi một vòng sau đó quay lại. Đào công tử đến tìm Ngọc Nhược để thông báo một chuyện. Ngày mai ta phải về quê để làm lễ giỗ cho cha mẹ, muội ở lại nhớ giữ gìn thân thể nhé. Ngọc Nhược nghe xong ngỏ ý muốn đi cùng, dù sao thì ta cũng là vợ sắp cưới của huynh, về quê dỗ bố mẹ chồng cũng là việc nên làm mà. Đào công tử nghe xong lập tức đồng ý. Sau khi ra bên ngoài hắn ta còn tí ngã vì kế hoạch có lẽ sai. Tôi đến Cao Tù đến gặp Lâm Tam để xin nghỉ phép, ngày mai ta phải đưa đại tiểu thư về quê Đào công tử. Lâm Tam nghe xong liền nghĩ ra trò gì đó. Ngày hôm sau Lâm Tam ngụy trang thành người dẫn ngựa để đi theo. Tuy nhiên vừa đến nơi, anh ấy đã bị Ngọc Nhược phát hiện. Tối đến Lâm Tam lại tiếp tục ngụy trang thành chậu hoa để theo dõi. Hai người đang uống trà thì Lâm Tam đạp cửa vào, Đào công tử thấy thế liền đứng dậy rời đi. Sau đó Lâm Tam liền bị Ngọc Nhược xả cho một bài, chẳng phải lần trước đã có kết quả rồi sao, tại sao ngươi còn cố ý đi theo để phá rối bọn ta chứ? Lâm Tam nghe xong không biết giải thích thế nào nên chỉ đành rời đi. Sáng hôm sau Lâm Tam tỉnh dậy thì nhận được một lá thư, trong thư Cao Tù viết Lâm thái giám bọn ta đi Hàng Châu rồi người bắt xe về đi nhé. Ngay sau đó Lâm Tam ra ngoài đường lớn để bắt xe, đợi nửa ngày cuối cùng cũng có một chiếc xe đỏ đi đến. Nhưng kỳ lạ thay hành khách trên xe toàn là gà với vịt, thủ đoạn lừa đảo ở đây còn tinh vi hơn cả hiện đại. Nửa ngày sau cuối cùng cũng đến Hàng Châu. Lúc này Ngọc Nhược và Đào công tử đang cùng nhau làm lễ cúng cho bố mẹ chồng. Sau đó Đào công tử dẫn cô ấy đến ngôi nhà thổi nhỏ mình sinh sống, khung cảnh nơi đây cũng thật nên thơ hữu tình. Phía bên này Lâm Tam đang lang thang trên phố để kiếm đồ ăn. Đúng lúc đó anh ấy phát hiện đám người của Bạch Y giáo đang trình diễn ảo thuật. Bọn chúng dùng chút thủ thật nhỏ để lừa bịp dân chúng. Bạch Y nương nương hiển linh sau mỗi ngày đều cao thêm 1 tấc. Thanh niên áo trắng này họ Hoàng tên Thượng, còn ông lão bên cạnh họ Từ tên đại nhân. Hoàng thượng nghe nói dạo gần đây Bạch Y giáo đang mở rộng mô hình kinh doanh nên muốn đến đây để xem tận mắt. Đúng lúc đó Lâm Tam xuất hiện. Lâm Tam không biết người này là Hoàng thượng nên đã nói chuyện vô cùng thoải mái. Lâm Tam vừa nhìn đã biết đây là trò lừa bịp, tuy nhiên kiến thức chính là tài sản, muốn biết đáp án cần phải có chút thành ý. Sau khi nhận được tiền Lâm Tam nói đúng 3 từ hạt đậu nành. Hoàng thượng vừa nghe xong liền hiểu ra mọi chuyện. Thì ra bọn chúng chôn rất nhiều hạt đậu nành bên dưới bức tượng. Đậu nành trưng lên nảy mầm sẽ đẩy pho tượng này mỗi ngày cao lên 1 tấc. Quả nhiên sau khi quan phủ đến dẹp loạn bên dưới bức tượng, vậy mà lại có rất nhiều đậu nành đang nảy mầm. Tối đến Lâm Tam dùng chút kiến thức hiện đại của mình để nói về thuyết di vật. Sau đó moi được rất nhiều tiền của từ đại nhân. Hoàng thượng có vẻ rất hứng thú với tên Lâm Tam này nên muốn mời Lâm Tam dùng bữa tối để nói chuyện tiếp. Thật trùng hợp lại bắt gặp Ngọc Nhược cũng đang ăn tối ở đây. Trong bữa ăn Lâm Tam liên tục hướng ánh mắt về phía bàn của Ngọc Nhược để theo dõi. Vừa nghe thấy Ngọc Nhược muốn ra ngoài dạo phố, Lâm Tam liền đứng dậy đi theo. Trên phố lúc này mọi người đang cùng nhau chơi trò đố chữ. Giải thưởng sẽ là một chiếc lồng đèn hàng hiệu. Lúc này Đào công tử đã trả lời đúng một câu hỏi nên được thưởng một chiếc lồng đèn. Ngay lúc đó Lâm Tam cùng Hoàng thượng xuất hiện. Tuy nhiên cái lồng đèn đó hơi nhỏ, Đào công tử có muốn thử sức với cái lớn hơn. Cùng lúc đó đám người của Bạch Y giáo đang âm thầm chuẩn bị hành động. Mục tiêu của bọn chúng chính là muốn ám sát Hoàng thượng. Quay lại cuộc thi, anh chủ quán đưa ra một câu đố. Trên tờ giấy này không có chữ, ai hiểu được ý nghĩa của nó sẽ chiến thắng. Vừa nghe xong câu hỏi Đào công tử đã lên tiếng, câu đó khó quá Lâm Tam, ngươi đoán đi. Lâm Tam bình tĩnh tự tin trả lời câu đó không có chữ, tức là không có chữ ở trong đó. Nói tầm bậy thì ai ngờ lại trúng tầm bạ. Ngọc Nhược còn tưởng Lâm Tam sẽ tặng đèn cho mình, nào ngờ anh ấy lại quay sang tặng cho Hoàng thượng. Đúng lúc đó đám người của Bạch Y giáo hành động. Lâm Tam phát hiện có nguy hiểm liền kéo Ngọc Nhược chạy đi. Anh kéo Ngọc Nhược trốn vào một góc nhỏ trong lối nhỏ, cũng may không bị bọn chúng phát hiện. Đúng lúc đó Trình đại nhân và Đào công tử xuất hiện. Hai người này vậy mà lại là bố con nuôi của nhau. Trình đại nhân không tiếc tiền để gây dựng danh tiếng cho hắn ta, sau đó cùng tạo ra rất nhiều drama để hắn ta đóng vai anh hùng cứu mỹ nhân. Mục đích cuối cùng là để lấy được bức mật chiếu đó. Một lát sau Tiên Nhi xuất hiện, sau đó Trình đại nhân mời Tiên Nhi về nhà nghỉ để nói chuyện kỹ hơn.
Bọn họ vừa đi thì Lâm Tam và Ngọc Nhược xuất hiện, lần này thì hết chối cãi rồi nhé ông bạn. Ngọc Nhược không thèm nghe giải thích mà đã quay người vội bỏ đi. Ngày hôm sau, Ngọc Nhược cùng hai người hầu quay về Tiêu phủ. Cô ấy vừa vào trong đã lệnh cho mọi người dẹp hết số đèn lồng đó đi. Chẳng có nhẽ cô ấy muốn hủy hôn sao? Ngay sau đó Lâm Tam cũng quay về. Mọi người tỏ ra rất bất ngờ, không biết Lâm Tam đã làm chuyện gì mà khiến đại tiểu thư thay đổi quyết định nhanh như vậy. Lâm Tam được nước lên mặt chém gió với một người đẹp trai vô địch như ta thì mấy chuyện này là phải nhẽ thôi. Ngay sau đó Phúc Bá cùng mấy tên gia đình khác đưa sính lễ đến để trả lại cho Đào công tử. Ngay lập tức Đào công tử hạ lệnh rút hết viện trợ của Tiêu gia về. Phía bên này Lâm Tam đang lên kế hoạch để tỏ tình với Ngọc Nhược. Một lát sau Ngọc Nhược đi vào, Lâm Tam búng tay ra hiệu, ngay lập tức có hàng ngàn cánh hoa hồng rơi xuống. Ngọc Nhược đang vui vẻ hưởng thụ thì Cao Tù trượt tay làm cô ấy ngất luôn. Tối đến Lâm Tam tiếp tục bày trò tán tỉnh. Tuy nhiên cách này dường như cũng chẳng có tác dụng với cô ấy, quyết không bỏ cuộc. Lâm Tam tiếp tục làm một con đường chỉ dẫn, Ngọc Nhược đi theo đó và đến được hoa viên. Lần này Lâm Tam chơi lớn hơn. Anh ấy kết hợp tấu hề ca hát nhảy múa, sau đó anh ấy hát bài làm vợ anh nhé. Những tưởng lần này sẽ thành công, nào ngờ Lâm Tam đứng sai vị trí, bị quả cầu rơi vào giữa đầu. Ngày hôm sau Phúc Bá đến gặp Ngọc Nhược để báo cáo tình hình kinh doanh. Hiện phương vải đang bị Đào gia phong tỏa không bán được, nước hoa thì bị quan phủ cấm bán, nếu cứ tiếp tục như này Tiêu gia sẽ toang mất. Ngay sau đó Ngọc Nhược cho gọi Lâm Tam và Cao Tù đến để tìm phương án giải quyết. Tuy nhiên sau khi nhìn thấy mặt của Lâm Tam, cô ấy và Cao Tù liền cười không nhặt được mồm. Cười ta nói muốn rớt cái nết ra ngoài luôn. Lâm Tam giận quá quay mặt bỏ đi luôn. Lâm Tam vừa ra ngoài thì đụng trúng Tiểu Hoàng vô tình dây bẩn lên trái tim của anh ấy. Ngay sau đó Lâm Tam chạy về nhà kho tìm xà phòng để giặt. Tuy nhiên Cao Tù cho biết từ nhỏ đến lớn không hề biết xà phòng là cái gì. Ngay lập tức Lâm Tam nghĩ ra một cách. Rất nhanh anh ấy đã chế tạo ra một bánh xà phòng, loại này rất thơm, vừa có thể ngửi lại có thể giặt đồ. Hơn thế nữa giá của nó chỉ bằng 1/10 nước hoa. Ngọc Nhược vừa nghe xong liền hạ lệnh sản xuất số lượng lớn để bán ra thị trường. Rất nhanh sản phẩm mới đã ra lò, với khả năng marketing của Lâm Tam ai nấy cũng tỏ ra hào hứng với sản phẩm này. Đúng lúc đó đám lính của Trình đại nhân đến quậy quá quậy, bọn chúng chưa kịp ra tay thì Từ đại nhân xuất hiện. Lâm Tam vừa nhìn đã nhận ra ông bạn này chính là người đã gặp lần trước, không ngờ ông ấy là một vị quan lớn của triều đình. Đám lính kia vừa nhìn thấy Từ đại nhân liền sợ cong mông bỏ chạy. Từ đại nhân hiếu kỳ cầm một bánh xà phòng lên ngửi liền phê chữ E kéo dài. Ngay lập tức ông ấy viết tặng cho Tiêu gia mấy chữ làm quà khai trương để trả ơn Từ đại nhân. Lâm Tam đã không tiếc mà tặng cho ông ấy 2 bánh xà phòng. Trước khi đi Từ đại nhân nhanh tay tháo thêm một bánh nữa. Ngày hôm sau Trình đại nhân và Đào công tử đang cùng nhau bàn cách để đối phó với Tiêu gia. Nếu đã không thể công khai bắt bọn chúng vậy ta sẽ phá bỏ hết. Ngay sau đó đám lính của Trình đại nhân cởi bỏ hết quân phục đến Tiêu gia để quậy phá. Cùng lúc đó Phúc Bá đang ngồi uống trà thì tự nhiên bị một con dao găm vào đầu. Thì ra đó là lời nhắn của Đào công tử, hắn ta hẹn gặp cô ấy ở trong rừng trúc để bàn chuyện làm ăn. Ngay sau đó Ngọc Nhược cùng Cao Tù đến rừng trúc gặp Đào công tử. Đào công tử thừa nhận tất cả những việc mình đã làm trước đó. Tuy nhiên tình cảm ta dành cho muội là thật lòng, chỉ cần muội giao bí mật cho ta thì cả Tiêu gia sẽ được an toàn. Còn nếu không thì muội tự đoán kết quả đi nhé. Nói xong hắn ta quay người bỏ đi. Chuyển cảnh bên này đám lính đập phá từ trong nhà ra tới ngoài sân. Sau đó đám người của Lâm Tam lại bị dồn vào trong nhà. 3 giây lắng đọng giúp Lâm Tam nghĩ ra một cách. Anh ấy mở cửa và tung rất nhiều hỏa mù ra. Sau đó là một cuộc hỗn chiến vô cùng không sạch sẽ. Vừa hay lúc này Cao Tù xuất hiện rất nhanh bằng võ công, cái thế bọn chúng đã bị đánh cho tan tác. Cuối cùng bọn chúng cũng phải chấp nhận thua cuộc rời đi. Ngày hôm sau, Ngọc Nhược đến hỏi thăm tình hình của Lâm Tam. Anh tỏ ra chuyện này không hề đơn giản. Sau khi điều tra, Lâm Tam biết được người đang truy tìm bức mật chiếu đó là Hán Vương. Trình đại nhân và Bạch Y giáo cũng chỉ là tay sai của Hán Vương mà thôi. Chỉ cần cô cho ta biết trong bức mật chiếu đó có gì, ta sẽ giúp cô bảo vệ Tiêu phủ khỏi bọn chúng. Tuy nhiên Ngọc Nhược lại tỏ thái độ không cần sự giúp đỡ của Lâm Tam. Hết cách Lâm Tam đành phải giở tuyệt chiêu cuối cùng của mình. Anh ấy đứng dậy nhìn thẳng vào mắt Ngọc Nhược và nói I love you Chukana bạc bạc. Ngọc Nhược nghe không hiểu chuyện gì nên đã bỏ đi. Sau đó Ngọc Nhược đến trước bài vị của tổ tiên để trải lòng. Thực ra cô ấy cũng đang thầm thương trộm nhớ Lâm Tam, nhưng bí mật này quá nguy hiểm nên cô không muốn liên lụy đến anh ấy. Thái tử và Hán Vương vốn là anh em cùng cha khác mẹ. Thái tử thì giỏi văn còn Hán Vương thì giỏi võ. Tuy nhiên hoàng thượng lại tỏ ra yêu thích Thái tử hơn Hán Vương. Có một ngày Tiêu lão gia đang cùng hoàng thượng đi dạo thì phát hiện Hán Vương vậy mà lại ra tay giết hại mẫu thân của mình. Hán Vương là con trai của hoàng thượng và người hầu kia. Chính vì thế hoàng thượng đã không chọn Hán Vương làm người kế vị. Sau đó hoàng thượng đã đem tất cả những chuyện này viết vào mật chiếu và giao phó cho Tiêu lão gia. Nếu sau này Hán Vương làm phản, ngươi hãy đem bức mật chiếu này công bố trước bản dân thiên hạ. Có như thế mới cứu vãn được tình hình. Sau khi nhận trọng trách ấy, Tiêu lão gia đã từ quan về ở ẩn làm ăn kinh doanh để âm thầm bảo vệ mật chiếu. Cùng lúc đó Tiên Nhi quay về phòng thì phát hiện có kẻ đột nhập, người này không ai khác chính là sư phụ của cô ta, đồng thời cũng là trưởng môn của Bạch Y giáo. Bà ta đến đây để thông báo cho Tiên Nhi một chuyện, sắp tới con cần về kinh thành một chuyến, ta già rồi nên sẽ quyết định truyền lại chức vị này cho con. Phía bên này Lâm Tam sau khi bị Ngọc Nhược từ chối, tinh thần liền trở nên suy sụp nghiêm trọng. Cả ngày anh ấy như một cái xác không hồn. Chẳng lẽ đây là biểu hiện của những người bị thất tình hay sao chứ? Lâm Tam cứ thế mà vật vờ từ nhà ra đến ngoài phố. Cùng lúc đó Tiểu Hoàng hớt hải chạy vào báo cáo tình hình của Lâm Tam cho Ngọc Nhược nghe.
Sau khi ăn hết nửa con gà nướng, Ngọc Nhược quyết định xách mông đi xem tình hình như thế nào. Lâm Tam đang nằm tĩnh tâm trên giường thì Thanh Tuyền xuất hiện. Cô biết Lâm Tam đang buồn nên mang một con thỏ đến để chơi cùng cho vui. Đúng lúc Ngọc Nhược đến thì nghe thấy hai người đang sờ sờ cái gì đó ở bên trong. Ngọc Nhược nghe xong tức giận bỏ đi, thì ra cũng chỉ là hiểu nhầm mà thôi. Sau đó Thanh Tuyền kéo Lâm Tam ra ngoài luyện kiếm để quên đi âu lo rời khỏi thực tại Phũ Phàng. Một lát sau Lâm Tam đã bị Thanh Tuyền đánh cho bầm dập, thấy tâm trạng của Lâm Tam đã tốt hơn nên Thanh Tuyền cũng yên tâm rời đi. Sau đó Lâm Tam quay về Tiêu phủ với con thỏ trắng trên tay. Một lát sau Đại Mãnh hớt hải chạy đi tìm Ngọc Nhược, Lâm Tam hắn ta dẫn trai về phòng sau đó còn đóng kín cửa. Ngọc Nhược nghe xong tức giận chạy đi tìm Lâm Tam, anh thái độ mờ ám ra ngăn cản. Tuy nhiên Ngọc Nhược vẫn quyết vào bên trong xem thử là kẻ nào, bất ngờ chưa thì ra đó chính là Từ đại nhân. Ngay lập tức thái độ của Ngọc Nhược liền thay đổi, lần này Từ đại nhân đến để báo cho Lâm Tam một tin. Hoàng thượng lệnh ta dẫn quân đi tấn công tiêu diệt Bạch Y giáo, và người đi cùng ta chính là ngươi. Lâm Tam nhanh trí nói dối mình đang bị trĩ giai đoạn cuối không còn sống được bao lâu nữa. Vậy thì lại quá tốt, trước khi chết ngươi làm việc có ích cho triều đình, sau này biết đâu lại được phong là tử sĩ. Nói đến thế mà vẫn không qua mặt được Từ đại nhân. Ngay sau đó ông ấy mang thánh chỉ đến, nội dung chính là phong Lâm Tam làm tướng quân tham mưu, cùng hợp tác với Từ đại nhân để tiêu diệt Bạch Y giáo. Nghe xong Lâm Tam đành phải cúi đầu nhận chỉ. Tối đến Ngọc Nhược đến tìm Lâm Tam để nói chuyện. Hôm nay là đêm cuối cùng, chi bằng ngươi hãy trốn đi. Lâm Tam nghe xong cười vẻ gượng gạo. Ta đường là một thanh niên đầu đội trời mùng bốc phét, sao lại có thể trốn đi nghĩa vụ quân sự như vậy được? Ngọc Nhược biết không thể khuyên giải được Lâm Tam nên cũng đành bất lực rời đi. Ngọc Nhược vừa rời đi thì Cao Tù xuất hiện, đến lúc này Lâm Tam mới nói cho Cao Tù biết sự thật. Lần này tổng quân ra trận là ý kiến đề bạt của Trình đại nhân, nếu Lâm Tam không đi thì cả Tiêu phủ sẽ bị ông ta gây khó dễ. Chính vì thế Lâm Tam không còn sự lựa chọn nào khác. Sáng hôm sau Lâm Tam và Cao Tù khoác lên mình bộ outfit ngầu hết sảy con bà bảy. Vô Thường cùng đám gia đình cũng ra ngoài để tiễn hai người lên đường bình an. Tiểu Hoàng chạy vào thông báo tình hình cho Ngọc Nhược, tuy nhiên vì là con gái mà đang giận dỗi thì tâm trạng đâu mà đưa với tiễn chứ. Rất nhanh hai người đã đến địa điểm nhận quân. Một lát sau tên đội trưởng A dẫn theo một đám lính đi tới, thoạt đầu nhìn bọn chúng còn tưởng Cao Tù là tướng quân, nhưng sau khi Lâm Tam tự giới thiệu bọn chúng mới nhận ra, thật không ngờ Từ đại nhân lại đưa một kẻ ất ơ đến để chỉ huy bọn ta, nói ất ơ cũng không sai. Lâm Tam loay hoay cả nửa ngày trời mà không biết lên ngựa kiểu gì. Cuối cùng thì đoàn quân cũng có thể lên đường. Tuy nhiên Lâm Tam ngồi ô tô quen rồi, bây giờ ngồi yên ngựa cảm thấy đau mông, cứ đi được một đoạn là anh ấy lại đòi dừng lại nghỉ. Sau đó tên lính đưa cho Lâm Tam một bức thư, thì ra là thư tình của Ngọc Nhược. Cho dù lựa chọn của ngươi là gì thì cũng nên nhớ một điều, khế ước bản thân của ngươi vẫn còn ở Tiêu gia, mạng của ngươi thuộc về Tiêu gia. Chính vì thế trong bất cứ hoàn cảnh nào, ngươi cũng phải nhớ giữ lấy cái mạng của mình để quay về. Sau nửa ngày tòng quân cuối cùng mọi người cũng đến được doanh trại. Lâm Tam vừa nhìn đã thấy có gì đó sai sai. Sau khi kiểm tra, Cao Tù biết được đây là một đội quân vận chuyển lương thảo rất ít khi phải ra trận nên tinh thần của binh sĩ có đôi chút coi thường. Một lát sau Lâm Tam cùng Cao Tù đến để ra mắt đội quân ốm yếu của mình. Lâm Tam hùng hổ đọc bài phát biểu giới thiệu bản thân, tuy nhiên đám tướng lĩnh nghe xong lại chẳng có biểu cảm gì. Ngược lại bọn họ còn tỏ thái độ coi thường anh ấy. Lâm tướng quân một gia đình như ngài thì có cái vẹo gì chứ? Cao Tù thấy thế ghé tai Lâm Tam thì thầm muốn thiết lập quân uy thì phải sát gà dọa khỉ. Cao Tù vừa dứt lời thì một tên say rượu xuất hiện, hắn ta vừa nhìn thấy Cao Tù liền muốn sàm sỡ. Ngay lập tức hắn ta bị Cao Tù vô ảnh cước, đám tướng lĩnh bên dưới thấy thế cũng đồng thanh đề nghị Lâm Tam xử hắn ta theo quân pháp. Hết cách Lâm Tam cầm kiếm lên và chém xuống, mà anh ấy chỉ muốn ra rẻ lấy le dọa hắn ta một chút thôi, theo quân pháp tội ngươi đáng phải chém đầu. Tuy nhiên ta cho ngươi một cơ hội, bắt đầu từ ngày mai một mình ngươi phải nấu cơm cho 500 anh em ở đây. Nói xong Lâm Tam lạnh lùng đi vào bên trong. Ngày hôm sau bữa cơm đầu tiên do tên Triệu Say nấu được mang lên. Mọi người vừa ăn miếng đầu tiên đều quát lớn, đây là cơm ai nấu thế là ai? Là ai sao mà ngon như thế chứ? Triệu Say không tin cầm bát cơm lên ăn thử, ngay lập tức hắn ta rơi nước mắt quỳ xuống thì ra ta sinh ra để được nấu cơm. Triệu Say cảm thấy vô cùng cảm kích khi Lâm Tam giúp mình phát hiện ra tài năng nấu nướng của bản thân. Lâm Tam nghe xong được nước chém gió còn phải nói ta vừa nhìn đã biết tài năng của hắn rồi. Mỗi người trong chúng ta ai cũng có một ước mơ, một khát khao, một ước ao. Chỉ cần chạm đúng điểm G nó sẽ ngay lập tức bùng cháy mà thôi. Cũng may nhờ chuyện này mà các tướng lĩnh đã thay đổi thái độ với Lâm Tam. Ngay sau đó Lâm Tam cho gọi tướng quân X và tướng quân Z đến để bàn chiến thuật tác chiến. Dựa vào kinh nghiệm nhiều năm chơi đế chế của mình, Lâm Tam đã vạch ra một kế hoạch vô cùng hoàn hảo, khiến hai tên tướng quân kia vô cùng khâm phục khẩu phục. Ngày hôm sau Lâm Tam tiếp tục kể cho mọi người nghe về chiến thuật đánh trận của Tào Tháo. Đang bánh cuốn thì có một tên lính chạy vào báo tin, xưởng làm xà phòng của Tiêu gia đã bị phá sản, đại tiểu thư của Tiêu gia cũng bị thương rồi. Lâm Tam dặn dò sơ qua bát tướng lĩnh, sau đó anh ấy cùng Cao Tù tranh thủ phóng ngựa quay về xem xét tình hình. Trên đường về Lâm Tam đột nhiên cảm thấy đây là kế điệu hổ ly sơn của Trình đại nhân. Ngay lập tức hai người lại quay đầu trở về doanh trại. Sau nửa ngày chạy ngựa cuối cùng hai người cũng quay lại. Quả nhiên theo dự đoán của Lâm Tam, tất cả số quân lương đã bị cướp sạch. Chính người của Bạch Y giáo đã làm chuyện này. Đúng lúc đó Trình đại nhân xuất hiện. Trình đại nhân nghe nói quân lương bị mất nên đến để hỏi tội Lâm Tam. Sau một hồi đàm phán cuối cùng ông ta cho Lâm Tam 3 ngày để tìm lại số quân lương đó, nếu không ngay lập tức sẽ bị đầu lìa khỏi thân thể. Nói xong ông ta vẻ mặt đắc chí rời đi. Khi vào trong phòng Lâm Tam phát hiện Tiên Nhi đang ở đây.
Tiên Nhi đến để giải thích chuyện quân lương, thực ra bọn ta sớm đã nắm được thông tin sẽ có một đội áp tải quân lương sẽ đi qua đây. Tuy nhiên khi bọn ta đến nơi thì mọi chuyện đã xong rồi. Đúng lúc đó đám binh lính kia xuất hiện, thế là bọn ta liền trở thành những kẻ cướp quân lương. Lâm Tam vừa nghe xong đã biết đây là kế hoạch của Trình đại nhân. Ông ta cố tình dựng nên chuyện này để ta hiểu nhầm rằng Bạch Y giáo đã cướp quân lương của bọn ta. Sau đó ta vì để lấy lại quân lương đành đem quân đến để san bằng Bạch Y giáo. Đây gọi là ngư ông đắc lợi, không làm mà cũng có ăn. Phía quê nhà Trình đại nhân lấy cớ, Lâm Tam trước đây là người của Tiêu gia vừa rồi đánh mất quân lương, chắc chắn có liên quan đến Tiêu gia. Chính vì thế ông ta đem quân đến để lục soát. Đây quả là cớ hay để ông ta có thể danh chính ngôn thuận tìm mật chiếu. Đám binh lính lục soát khắp Tiêu phủ nhưng vẫn không thấy mật chiếu đâu. Tuy nhiên Trình đại nhân nhanh trí phát hiện ra từ đường vẫn chưa lục soát, mặc cho Phúc Bá đứng ra ngăn cản, nhưng ông ta vẫn cố tình đụng chạm vào mấy tấm bài vị. Quả nhiên trong này có một lá thư, tuy nhiên nội dung của lá thư đó là không có đầu sói hạ. Xem xong Trình đại nhân tức giận rời đi. Ngay sau đó Ngọc Nhược cho gọi Phúc Bá vào phòng riêng để nói chuyện. Ông kiểm tra xem nhà ta còn bao nhiêu tiền, nếu thiếu thì bán luôn Tiêu phủ đi để cứu Crack của ta. Ngày hôm sau Lâm Tam dẫn quân vào rừng để tìm quân lương. Tuy nhiên ở đây chỉ còn lại mấy cái hòm rỗng mà thôi. Trên đường về Lâm Tam dừng lại để đi vệ sinh. Bỗng Lâm Tam phát hiện ra có vệt bánh xe ở đây. Theo hướng di chuyển này chỉ có một nơi duy nhất có thể giấu, đó chính là sông Long Hồ. Ngay lập tức Lâm Tam dẫn quân đến sông Long Hồ để tìm kiếm. Tuy nhiên sau nửa ngày ngụp lặn, bọn họ chỉ tìm thấy mấy thứ đồ vớ vẩn mà thôi. Cùng lúc đó, Đào công tử đến tìm Ngọc Nhược để đưa ra điều kiện. Hiện tại Lâm Tam đánh mất quân lương, phải đền tổng cộng 35 vạn 2 lượng mới đủ. Tuy nhiên nếu muội đồng ý giao mật chiếu cho ta sẽ giúp muội giải quyết chuyện này. Năn nỉ mãi vẫn không được. Cuối cùng Đào công tử vẫn là phải ra về tay không. Ngày hôm sau Lâm Tam nhận được một bức thư của Từ đại nhân. Từ đại nhân tin rằng kẻ cướp quân lương chính là Trình đại nhân. Chính vì thế ông ấy đã chuẩn bị cho Lâm Tam cẩm nang để hóa nguy thành an. Cẩm nang đó mang tên chúc bạn may mắn lần sau. Sau đó Lâm Tam tiếp tục dẫn đám lính đến bên sông để tìm kiếm. Khi hỏi thăm ông lão đánh cá bên hồ thì mới biết mọi năm ở đây có rất nhiều cá. Tuy nhiên năm nay đám cần thủ phương xa đến câu nhiều nên số lượng đã không còn nhiều nữa. Đúng lúc đó Cao Tù dẫn một tên lái đò đến để hỏi chuyện. Theo như hắn kể mọi năm ở đây có rất nhiều cá. Tuy nhiên năm nay đám cần thủ phương xa đến câu nhiều nên số lượng đã không còn nhiều nữa. Thế nhưng 3 hôm trước hắn ta vô tình nhìn thấy một đoàn thuyền đánh cá đi ngang qua đây. Điều này thật vô lý vì ở đây làm gì còn cá đâu mà bọn chúng lại đến đây đánh cá chứ. Lâm Tam nghe xong liền hiểu ra mọi chuyện. Ngay lập tức một cuộc tìm kiếm quy mô lớn được triển khai. Rất nhanh đám binh lính đã tìm thấy rất nhiều hòm quân lương ở dưới sông. Tuy nhiên sau khi mở ra thì có gì đó sai, chẳng lẽ bạc ngâm xuống nước sẽ biến thành đá hay sao chứ? Đúng lúc đó Trình đại nhân dẫn quân đến, thì ra đây chính là kế hoạch của tên Đào công tử kia. Hắn ta đã lấy bạc ra để giấu đi, sau đó bỏ đá vào trong để đánh lạc hướng tìm kiếm của Lâm Tam. Để không làm liên lụy mọi người nên Lâm Tam đã yêu cầu đám tướng lĩnh không được hành động. Tuy nhiên Cao Tù đã hứa với Ngọc Nhược sẽ đưa Lâm Tam an toàn trở về. Chính vì thế cho dù có chết cũng không chịu khuất phục trước quân thù. Ngay lập tức Cao Tù bị tướng quân Z đánh ngất ngây con gà Tây. Trình đại nhân lệnh cho đám lính xử Lâm Tam ngay tại chỗ. Đúng lúc đó Ngọc Nhược xuất hiện. Ngọc Nhược cùng đám gia đình kéo theo quân lương đến để trả lại. Ngay sau đó Từ đại nhân cũng đến. Ông ấy sớm đã dự liệu có kẻ sẽ đến cướp quân lương, nên ông ấy đã âm thầm vận chuyển quân lương đi nơi khác. Nghe có hơi vô lý nhưng Trình đại nhân cũng chẳng thể làm gì khác. Cuối cùng vẫn là phải kéo lính rời đi. Thì ra những lời vừa rồi Từ đại nhân nói đều là giả. Tiền này là do Ngọc Nhược bán nhà để cứu Lâm Tam. Tiêu phủ bán đi cũng đồng nghĩa với đám gia đình này sẽ trở thành lao động thất nghiệp. Bọn họ ngậm ngùi chia tay Lâm Tam sau đó rời đi. Tối đến Lâm Tam không biết cảm ơn Ngọc Nhược thế nào nên đành nướng cá cho cô ấy ăn. Trải qua chuyện lần này Ngọc Nhược đã không còn coi Lâm Tam là người ngoài nữa. Rồi cô ấy nói cho Lâm Tam nghe về bí mật của bức di chiếu đó. Lâm Tam nghe xong liền muốn tỏ tình với cô ấy luôn. Đúng lúc đó 2 tên tướng quân chạy vào báo tin Bạch Y giáo kéo người đến tấn công doanh trại. Ngay lập tức một trận chiến đẫm máu nổ ra trong đêm. Trong lúc mọi người đang đánh nhau thì Lâm Tam lại thu dọn đồ đạc để bỏ trốn. Lâm Tam ôm Ngọc Nhược cái nhẹ, sau đó một mình chạy ra ngoài. Nhân lúc bọn chúng không để ý Lâm Tam một mình chạy đi, đám người của Bạch Y giáo phát hiện liền kéo người đuổi theo. Bọn chúng đuổi đến một căn nhà nhỏ trong rừng thì mất dấu của Lâm Tam. Ngay lập tức một vụ nổ kinh hoàng xảy ra. Lúc Cao Tù chạy đến thì bọn chúng đã chầu trời khấn Phật. Khi quay lại đám lính trong doanh trại đã bỏ mạng gần hết. Đột nhiên Lâm Tam nhớ ra Ngọc Nhược, tuy nhiên sau khi vào trong tìm kiếm thì không thấy cô ấy đâu. Ngay lập tức Lâm Tam dẫn người phi ngựa trong đêm đến Bạch Y giáo để tìm người. Phía bên này quân đội hoàng gia được trang bị đầy đủ súng ống chuẩn bị lên nòng. Bên trong bức tường thành đó chính là hang ổ của Bạch Y giáo. Lúc này Thánh Mẫu đang hỏi hộ pháp về vụ cướp quân lương. Lần này hộ pháp không cướp được quân lương, tuy nhiên hắn ta lại bắt được đại tiểu thư của Tiêu phủ. Chúng ta lại gặp nhau rồi Tiêu đại tiểu thư. Tiên Nhi trên tay cầm một chiếc roi ra đến để tra khảo Ngọc Nhược. Tuy nhiên vì biết Tiên Nhi thích Lâm Tam nên Ngọc Nhược đã nghĩ ra một cách. Phía bên ngoài Từ đại nhân chịu trách nhiệm chính điều hành trận đánh này. Đạn được súng ống đã lên nòng đang chuẩn bị bắn thì Lâm Tam xuất hiện. Trình đại nhân cũng có mặt ở đây, tuy nhiên Lâm Tam chẳng thèm để ý đến ông ta. Anh ấy kéo Từ đại nhân ra ngoài để tâm sự thầm kín. Hiện Tiêu Ngọc Nhược đang bị bắt ở bên trong, chính vì thế ta xin ngài cho ta chút thời gian vào trong đó cứu người. Từ đại nhân nghe xong liền nói trận chiến này là không thể tránh khỏi. Tuy nhiên ta sẽ cho ngươi thời gian là 3 canh giờ, nếu lúc đó ngươi vẫn chưa chịu ra thì tập xác định luôn đi nhé.
Đột nhiên đám người của Bạch Y giáo chủ động xông ra để tấn công. Nhân lúc tình hình hỗn loạn, Lâm Tam và Cao Tù đã đột nhập vào trong bằng cửa chính. Hai người đứng ngoài hét lớn vừng ơi mở cửa ra, thật không ngờ câu thần chú này vẫn còn hiệu quả. Trình đại nhân tỏ vẻ nghi ngờ về hành động này của Lâm Tam. Tại sao hắn ta lại có thể ngang nhiên mà đi vào trong đó được chứ? Lâm Tam và Cao Tù vừa vào bên trong đã bị khống chế, ngay lập tức Lâm Tam nghĩ ra một cách. Anh ấy vận dụng kiến thức hóa học lớp 2 của mình để tạo ra một màn ảo thuật, mang tên thò tay vào vạc dầu nóng lấy đồng xu ra. Lâm Tam biểu cảm vô cùng đau đớn thò tay vào vạc dầu nóng và lấy 2 đồng xu ra. Chứng kiến cảnh này, hai tên Bạch Y giáo kia sợ quá quỳ rạp xuống để cúi lạy. Sau đó bọn chúng dẫn hai người đi vào bên trong để tìm người. Lâm Tam cùng Cao Tù vừa vào trong thì bị 4 tên khác chặn lại. Các ngươi ở đâu đến sao không mặc đồng phục? Ngay lúc đó trên người Lâm Tam rơi ra một cái lệnh bài, bọn chúng nhặt lên kiểm tra liền phát hiện thì ra đây là lệnh bài của đặc sứ Hán Vương. Nhờ đó mà hai người mới không bị phát hiện. Hai người vừa đi được mấy bước thì có đám lính đuổi theo. Bọn chúng nghe hai tên gác cổng nói hai người là đại tiên nên đến để xin xỏ. Lâm Tam nhanh trí đẩy trách nhiệm sang cho Cao Tù, sau đó chạy đi. Xui thay tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa, không ngờ lại gặp tên hộ pháp ở đây. Hắn ta đang định ra tay thì bị Tiên Nhi đánh ngất. Tiên Nhi vừa gặp đã muốn sàm sỡ Lâm Tam, ngay lúc đó hai tên đại ngốc lại xuất hiện. Bọn chúng theo lệnh của Thánh Mẫu cho gọi Tiên Nhi. Sau đó hai tên đại ngốc đưa ân nhân của mình đến đại lao. Ba người vừa vào bên trong thì Cao Tù xuất hiện. Lâm Tam vừa búng tay một cái, hai tên đại ngốc liền lăn đùng ra ngất. Một màn anh hùng cứu mỹ nhân vô cùng cồng kềnh, tuy diễn có hơi dở nhưng rất là oách xà lách. Phía bên ngoài Thánh Mẫu đang cùng Tiên Nhi nói chuyện về cách đối phó đám quan binh ngoài kia. Một lát sau tên hộ pháp ngặt cổ đi vào báo cáo, con vừa gặp tên Lâm Tam liền bị ngất đi. Sau khi tỉnh lại thì đã bị sái cổ như này. Hộ pháp vừa dứt lời thì Lâm Tam xuất hiện. Nghe nói ngươi chính là tên Lâm Tam phế vật trong truyền thuyết, ngoài chém gió ra thì bốc phét trình độ xuất quỷ nhập thần có đúng không? Lâm Tam nghe xong không ngại ngùng mà đáp trả. Nếu bà còn dám lăng mạ phong cách và nhân phẩm của ta sẽ báo cảnh sát bắt bà đó. Tuy nghe không hiểu chuyện gì, nhưng bà ta cũng không sợ. Hết cách Lâm Tam đành nhận mình là đặc sứ của Hán Vương. Sau đó hai người bị áp giải ra ngoài, còn một mình Lâm Tam ở lại. Hai người vừa ra bên ngoài, Cao Tù liền ra tay hạ gục hai tên lính, sau đó kéo Ngọc Nhược chạy đi. Tuy nhiên Ngọc Nhược cố chấp không chịu đi, muốn đứng đây để đợi Lâm Tam. Không còn cách nào khác, Cao Tù đành phải đánh ngất cô ấy. Quay lại bên trong Lâm Tam để lấy lòng của Thánh Mẫu nên đã vạch trần âm mưu của Trình đại nhân. Tên họ Trình đó mưu mô xảo quyệt, mưu hành kế bẩn. Lần trước hắn lừa Bạch Y giáo ra tay ám sát hoàng thượng, lần này lại cố tình cướp quân lương sau đó đổ tội cho Bạch Y giáo. Bây giờ còn kéo quân đến trước cổng nhà bà để gây chuyện. Bà nói xem nên xử lý hắn ta sao đây? Thánh Mẫu nghe xong tỏ ra vô cùng tức giận. Nhận thấy cách này hiệu quả nên Lâm Tam tiếp tục chém gió, không ngờ mùng đi chơi xa quá nên đã bị bà ta phát hiện. Cũng may Thanh Tuyền xuất hiện kịp thời, không thì lại toang. Lâm Tam thấy thế nhanh chân tẩu thoát là thượng sách. Anh ấy vừa chạy ra ngoài thì gặp Cao Tù đang cõng Ngọc Nhược. Ba người đang chạy thì bị tên hộ pháp chặn đường. Lâm Tam nhanh trí rút kiếm ra đưa cho Cao Tù. Sau đó anh ấy đỡ lấy Ngọc Nhược chạy đi trước hai người. Vừa chạy ra đến cổng thì bị đám fan mê tín bám theo. Lâm Tam dùng thuật thao túng tâm lý để yêu cầu bọn chúng mở cổng. Sau đó anh ấy kéo Ngọc Nhược chạy ra ngoài. Trình đại nhân quan sát thấy thế liền nháy mắt cho tên Đào công tử châm ngòi. Ngay sau đó là một loạt pháo cao xạ được bắn ra. Từ đại nhân thấy tên họ Trình này đang cố ý sát hại người, liền nổi trận lôi đình. Tuy nhiên toàn quân đồng lòng cầu xin khiến ông ấy không thể làm gì khác. Súng đạn không có mắt bắn như này sớm muộn thì sẽ tan hoang quân ta lẫn quân địch. Lâm Tam lệnh cho tướng quân Z đưa Ngọc Nhược ra ngoài trước. Sau đó anh ấy một mình chạy vào bên trong để cứu người. Lâm Tam chạy vào bên trong thì phát hiện Thanh Tuyền và Thánh Mẫu vẫn đang đánh nhau. Cao Tù và hộ pháp cũng đang đánh nhau, pháo nhiều như thế không lo mà chạy đi còn đánh nhau. Tiên Nhi vừa chạy đến thì phát hiện Lâm Tam đang dùng ám khí để bắn sư phụ mình. Tiên Nhi vội chạy ra ngăn cản thì bị pháo bắn ngất đi. Ngay sau đó là đến lượt của hai bà sư phụ. Cao Tù và hộ pháp cũng không thoát khỏi kiếp nạn này. Một lát sau tên hộ pháp đi đến thì phát hiện sư phụ mình đang nằm thoi thóp. Hắn ta rơi vài giọt nước mắt tiếc thương, sau đó rút dao ra và đâm cho bà ta một nhát. Lúc Tiên Nhi đi đến thì bà ta đã thăng rồi. Lâm Tam đang cùng sư phụ mình chạy đi thì nhìn thấy Tiên Nhi. Ngay lập tức Lâm Tam bước đến và kéo Tiên Nhi chạy đi. Ba người đang chạy thì ăn nguyên một quả pháo vào mặt. Một lát sau tiếng pháo ngừng bắn và Thanh Tuyền cũng tỉnh lại. Thanh Tuyền cố gắng tìm kiếm trong đống đổ nát, nhưng không thấy Lâm Tam đâu. Màn khói mù bao phủ khắp tường thành. Xác người thì nằm la liệt trên mặt đất. Cao Tù số đỏ thế mà lại không chết. Tuy nhiên mọi người đã tìm kiếm khắp nơi nhưng không thấy Lâm Tam đâu. Rất nhanh mọi sự tìm kiếm đều rơi vào tuyệt vọng. Sau khi tìm từ sáng đến tối không thấy người đâu nên đám lính cũng đành phải rút quân. Ngày hôm sau Triệu Say cùng 500 anh em tổ chức buổi lễ truy điệu theo nghi thức quân đội cho Lâm Tam. Cùng lúc đó hai cha con nhà này đang cùng nhau ăn mừng vì cuối cùng đã diệt khẩu được Lâm Tam. Hơn thế nữa còn bỏ túi tất cả số quân lương cướp được lần trước nữa chứ. Đúng là một mũi tên trúng hai con chim nhạn. Ở một diễn biến khác, Lâm Tam tỉnh lại trên một mỏm đá cao. Thì ra Lâm Tam đã lấy tấm thân bé nhỏ của mình che chở cho Tiên Nhi nên mới bị thương nặng như vậy. Sau khi Tiên Nhi tỉnh lại thì đã đưa Lâm Tam đến đây. Tiên Nhi vì nhìn thấy Lâm Tam phóng tiêu nên đã nghĩ anh ấy là hung thủ đồ sát sư phụ của mình. Nhưng vì lỡ đem lòng yêu Lâm Tam nên Tiên Nhi đã không nỡ ra tay thủ tiêu anh ấy. Lâm Tam lê lết đến vách núi, sau đó lấy tấm hình của Ngọc Nhược ra ngắm. Tiên Nhi vừa xuất hiện anh ấy liền quăng tấm bài đó xuống dưới. Tiên Nhi vì quá yêu Lâm Tam nên đã đưa ra một điều kiện.
chỉ cần ngươi nói ai yêu hay không yêu nói một lời, ta sẽ hạ sát ngươi nữa. Tuy nhiên Lâm Tam lúc này đã đơ như cây cơ rồi, làm gì còn sức mà nói nữa chứ. Tiên Nhi không đạt được mục đích liền đâm cho Lâm Tam một nhát. Lâm Tam cố gắng mãi nhưng vẫn không thể dặn ra được câu nào. Nếu đã thế ngươi hãy ở lại đây từ từ mà chờ đợi cái chết đi. Phía bên này Ngọc Nhược nhất thời không thể chấp nhận được sự thật về mất mát của Lâm Tam. Cô ấy điên cuồng đào bới mộ của Lâm Tam, Cao Tù biết không thể ngăn cản nên cũng đào cùng cho có bạn có bè. Đúng lúc đó trên bầu trời có một bức hình bay đến, vô tình bay đến ngay trước mặt của Ngọc Nhược. Ngay lập tức ngôi sao hy vọng được bật lên, mọi người điên cuồng chạy vào trong rừng để tìm kiếm. Tuy nhiên vẫn không có kết quả, theo bản năng Ngọc Nhược cứ thế mà leo lên. Cùng lúc đó tên hộ pháp sau khi trộm được lệnh bài liền cho mình là giáo chủ. Đám lính bên dưới cảm thấy không phục nên ý kiến liền bị hắn ta cho đi luôn. Ngay lập tức hộ pháp được tôn làm giáo chủ của Bạch Y giáo, sau đó hắn ta đi tìm Trình đại nhân để hợp tác làm ăn. Hắn ta bày tỏ rằng mình đã biết âm mưu muốn tiêu diệt Bạch Y giáo của Trình đại nhân. Tuy nhiên nhờ thế mà bây giờ hắn ta đã trở thành giáo chủ của Bạch Y giáo. Phía bên này Cao Tù sau một hồi tìm kiếm thì không thấy Lâm Tam đâu, đã thế còn lạc mất dấu của Ngọc Nhược luôn. Sau đó Cao Tù điên cuồng chạy đi để tìm kiếm. Vô tình Cao Tù phát hiện ám hiệu của Ngọc Nhược để lại. Ngay lập tức Cao Tù điên cuồng chạy lên phía trên. Cùng lúc đó Ngọc Nhược đang tham gia trò chơi leo núi mạo hiểm, dường như cô ấy cảm nhận được điều gì đó nên đã liên tục leo lên. Thật không ngờ núi cao như vậy mà cô ấy cũng leo lên được. Chắc rằng đây là sức mạnh của tình yêu sao mà người đời thường truyền tai nhau. Ngọc Nhược trèo lên thì phát hiện Lâm Tam đã bất tỉnh, nhân sự lúc này ngoài trời tuyết rơi rất dày và đặc. Ngọc Nhược dùng hết sức bình sinh kéo Lâm Tam vào bên trong để tránh tuyết. Một lát sau Cao Tù đến nơi thì phát hiện hai người thế mà đang ôm nhau ngủ ở phía trong. Cao Tù vừa định vào xem thử liền bị đuổi ra ngoài. Ngày hôm sau Tiên Nhi xuống núi mua đồ ăn, quay lại thì không thấy Lâm Tam đâu. Trong lúc tuyệt vọng cô ấy đã lấy ra viên tuyệt tình đơn để uống. Một khi uống tuyệt tình đơn này, nội lực sẽ tăng gấp 5 lần. Tuy nhiên nếu có động lòng với ai thì ngay lập tức lục phủ ngũ tạng sẽ bị thiêu đốt mà out khỏi server trái đất. Tiên Nhi vì nghĩ Lâm Tam đã chết nên đã uống viên tuyệt tình đơn đó. Sau khi uống xong Tiên Nhi đi vào bên trong để bế công luyện quan. Cùng lúc đó Lâm Tam sau khi được Ngọc Nhược đắp cho tấm chăn chân tình liền tỉnh lại. Tuy nhiên mấy ngày không cạo râu nên có hơi dài một chút. Một lát sau Ngọc Nhược chuẩn bị một con dao để cạo râu cho Lâm Tam. Sau khi cạo xong Lâm Tam bỗng có cảm giác lạnh lạnh ở trên mặt. Đám tướng quân đưa đồ ăn đến, thấy thế liền cười không nhặt được mồm. Tối đến Lâm Tam nhờ Cao Tù đưa hai người lên nóc nhà để tỏ tình. Hai người là lần đầu biết yêu nên không tránh khỏi có đôi chút bối rối, e thẹn khúm núm. Lâm Tam bình thường mạnh miệng là thế, nhưng đến lúc quan trọng lại không dám làm gì. Tranh thủ lúc Lâm Tam đang hát Chúng ta của tương lại, Ngọc Nhược đã quay sang và hôn vào má anh ấy một cái, ngay lập tức một luồng điện 220V chạy xẹt qua người, khiến Lâm Tam bất cẩn trượt chân ngã xuống đất. Ngày hôm sau Tiên Nhi bế quan luyện công xong liền trở lại với một giao diện hoàn toàn mới. Tiên Nhi vừa xuống núi thì biết tin tên hộ pháp đã giết thánh mẫu để cướp lệnh bài. Bây giờ hắn ta đang giữ chức giáo chủ của Bạch Y giáo, tên hộ pháp đang họp giao ban cùng đám người của Bạch Y giáo thì Tiên Nhi xuất hiện. Tiên Nhi cosplay theo phong cách của thánh mẫu, nhẹ nhàng bước vào bên trong. Ngay lập tức tên hộ pháp bị Tiên Nhi đánh cho nội thương luôn. Hắn ta thấy thế sợ quá vội cúp đuôi bỏ chạy. Sau đó lệnh bài giáo chủ được giao lại cho Tiên Nhi, thế là Tiên Nhi trở thành giáo chủ kế vị đời tiếp theo của Bạch Y giáo. Cùng lúc đó Lâm Tam cùng mọi người cũng đã quay lại thành Kim Lăng. Sau khi từ biệt với đám tướng lĩnh, Lâm Tam tiếp tục cùng Ngọc Nhược lên đường quay về Tiêu phủ. Trên đường đi Lâm Tam phát hiện đây không phải là đường về Tiêu phủ, thì ra bọn họ đã chuyển nhà từ lâu rồi. Ngay lập tức thông tin Lâm Tam còn sống được truyền đến Trình đại nhân. Ông ta nghe xong liền tỏ ra vô cùng hoảng hốt. Tuy nhiên mọi tội lỗi ông ta lại đổ lên đầu của Đào công tử, kể từ hôm nay trở đi ngươi sẽ không còn là nhà giàu số 1. Kim Lăng cũng không còn là nghĩa tử của ta nữa. Bao nhiêu cơ hội của ta đều bị chút tình cảm cá nhân của ngươi phá hỏng hết rồi. Ngay sau đó ông ta hạ lệnh tịch thu tất cả tài sản nhà họ Đào, sau đó đuổi Đào công tử ra ngoài. Phía bên này Lâm Tam và mọi người cuối cùng cũng về đến Tiêu phủ. Lâm Tam cứ tưởng sẽ được chào đón nồng nhiệt, nào ngờ tất cả trong ngoài phủ bây giờ chỉ còn lại có mấy người thôi. Vì để cứu Lâm Tam nên Ngọc Nhược đã phải bán nhà, các gia đình khác cũng theo đó mà mỗi người một nơi. Tối đến Lâm Tam cùng Ngọc Nhược đến từ đường họ Tiêu để nhận họ, để báo đáp ân tình của Tiêu gia. Lâm Tam quyết định sẽ cùng Ngọc Nhược sinh cho Tiêu phủ mấy đứa con để nối dõi tông đường. Ngày hôm sau Lâm Tam đang cùng Ngọc Nhược nhặt rau chuẩn bị nấu cơm đun nước thì Tam Đức chạy vào thông báo: huynh bị truy nã rồi nè, họ nói huynh cấu kết với Bạch Y giáo phản bội triều đình. Ngay lập tức mọi người cùng nhau tìm cách đưa Lâm Tam rời khỏi thành. Đoàn xe vừa ra đến cổng thành thì Trình đại nhân xuất hiện. Ông ta chưa nói gì đã cho đám lính liên tục đâm vào xe, những tưởng là đã triệt hạ được Lâm Tam. Nào ngờ bên trong đó thì ra chỉ là thuốc nhuộm mà thôi, hết cách Trình đại nhân đành phải để bọn họ đi. Sau khi ra khỏi thành đến nơi an toàn, đoàn xe dừng lại để kiểm tra. Lâm Tam bằng một cách nào đó đã né được những mũi giáo của đám binh lính kia. Ngay lúc đó Lâm Tam phát hiện có một ông lão ăn xin bên đường, vừa nhìn đã biết người này chính là Từ đại nhân. Quân đội của Trình đại nhân liên minh tố cáo ngươi cấu kết với Bạch Y giáo giở trò. Hơn thế nữa bọn họ còn nhìn thấy ngươi ngang nhiên ra vào cổng thành của Bạch Y giáo. Chính vì thế ngươi mới bị truy nã, tạm thời trước mắt ngươi hãy tìm một nơi để lánh tạm, chờ ta về xin ý kiến chỉ đạo của hoàng thượng rồi tính tiếp. Lúc đó Đào công tử đến gặp Trình đại nhân để xin được tiếp tục làm con nuôi. Tên gia đình không biết ở đâu cũng chạy theo vào để đưa canh gà, vừa hay có cách để Trình đại nhân thử lòng. Ông ta lấy ra một con dao và đưa cho Đào công tử. Đào công tử từ từ tiến lại gần tên gia đình và đâm cho hắn ta nhiều nhát.
bị ép vào đường cùng nên tên Đào công tử nhát cấy ngày nào cũng không còn lựa chọn nào khác. Tối đến Lâm Tam đang ngồi luyện chữ thì Cao Tù xuất hiện, vừa hay Lâm Tam đang có chuyện muốn nói với Cao Tù. Ngươi chính là người của hoàng thượng, nhiệm vụ của ngươi chính là giúp Tiêu gia bảo vệ mật chiếu. Biết không thể giấu được Lâm Tam, nên Cao Tù cũng thẳng thắn thừa nhận, không chỉ riêng ta đâu, Phúc bá cũng là người của hoàng thượng đó. Tuy nhiên bảo vệ Tiêu gia cũng chính là nhiệm vụ của ta. Chỉ cần hai người nói giao thì ta nguyện giao, còn hai người nói không thì ta sẽ cùng huynh bảo vệ nó cả đời. Cứ như thế hai anh em cùng nhau ăn đùi gà để kết tình huynh đệ. Ngày hôm sau Ngọc Sương đang dạo chơi cùng thỏ trắng, con thỏ lang thang chạy vào cái lán nhỏ tìm cà rốt liền bị Ngọc Sương ngăn lại. Đúng lúc đó Cao Tù chạy vào ôm lấy Ngọc Sương thì cái lán đổ sập xuống. Ngay lập tức mọi người chạy đến bới ngói tìm người, cũng may không ai bị gì nghiêm trọng cả. Đột nhiên Lâm Tam nhìn thấy ở đây có 3 củ cà rốt. Tối đến 4 người cùng nhau bàn về phương án xử lý bức mật chiếu. Sau một hồi bàn bạc, Lâm Tam cùng Ngọc Nhược đã quyết định giao mật chiếu cho hai người mang về kinh thành. Cao Tù vừa nghe xong liền xung phong nhận trách nhiệm này. Ngày hôm sau Lâm Tam tiễn Cao Tù lên đường quay trở về kinh thành. Sau đó anh ấy đến hiện trường hôm qua để xem xét lại. Lâm Tam vội vã chạy ra bên ngoài. Anh cưỡi ngựa đến một quán nước bên đường, ông chủ cho biết có thấy một người ăn mặc giống Cao Tù phi ngựa qua đây. Tuy nhiên đã đi từ rất lâu rồi, vừa dứt lời thì Cao Tù xuất hiện. Cao Tù bị lạc đường nên đã chạy vòng vòng từ sáng đến giờ. Sau đó Lâm Tam kể cho Cao Tù nghe một chuyện hài. Huynh chính là đặc sứ của Hán Vương đó, huynh biết không? Vì muốn ép ta giao ra mật chiếu nên mới lập ra vở kịch này. Cái lán đó bị huynh tác động vật lý nên mới đổ, chứ đang yên đang lành sao mà đổ được. Tiêu Phong vốn không phải là đặc sứ Hán Vương, hắn ta vốn dĩ chỉ là một quân cờ mà huynh chuẩn bị để làm thế thân cho mình mà thôi. Sau khi biết bản thân bị Phúc bá nghi ngờ, huynh đã cố tình cho Tiêu Phong lộ diện để rửa sạch mối hiểm nghi đó. Tuy nhiên bấy nhiêu đó vẫn là chưa đủ, chỉ có đặc sứ Hán Vương chớt đi thì huynh mới hết bị nghi ngờ. Để thêm phần chắc chắn trước khi Tiêu Phong chớt, huynh đã cố ý để hắn ta đầu độc huynh. Sau chuyện đó cả ta và Phúc bá đã hoàn toàn tin tưởng huynh. Ta thật không muốn tin nhưng huynh chính là đặc sứ của Hán Vương đó. Thì ra Cao Tù vừa là người của hoàng thượng, đồng thời cũng là đặc sứ của Hán Vương. Một gián điệp hai mang, tuy nhiên Hán Vương lấy gia đình của Cao Tù ra uy hiếp, nếu không mang được mật chiếu về cả nhà Cao Tù sẽ phải chớt. Thật không ngờ mọi chuyện đã bị Lâm Tam nhìn ra hết. Lâm Tam, nếu huynh đã biết rồi tại sao còn dám đến tìm ta? Huynh không sợ chớt sao? Thực ra hai người đã cùng nhau trải qua bao nhiêu chuyện nên cũng có thể coi là bằng hữu. Tuy nhiên Cao Tù cũng không còn lựa chọn nào khác, nếu không đưa mật chiếu về cả nhà Cao Tù cũng sẽ phải chớt. Đúng lúc đó Tam Đức chạy đến báo tin đại tiểu thư đã bị bắt đi. Cao Tù vừa nghe xong liền bỏ chạy. Lâm Tam nhờ Tam Đức đi tìm sư phụ Thanh Tuyền. Thanh Tuyền vừa biết chuyện liền kêu Tam Đức dẫn mình đi tìm Lâm Tam. Cùng lúc đó Ngọc Nhược đang bị treo lơ lửng trên vách đá, và kẻ bắt cóc cô ấy không ai khác chính là tên Đào công tử. Vốn dĩ kế hoạch sẽ thành công mà không gặp trở ngại gì, tuy nhiên ta đã phạm phải một sai lầm nhỏ, đó chính là ta đã yêu muội. Đây là điều nằm ngoài kế hoạch của ta. Đang đoạn gay cấn thì Lâm Tam xuất hiện, anh vì không có mật chiếu trong tay nên cố tình nói chuyện vòng vo Tam Quốc để chờ sư phụ đến. Một lát sau cuối cùng Thanh Tuyền cũng đến. Nhân cơ hội đó Lâm Tam nhanh chân chạy đến để kéo Ngọc Nhược lên. Ngay lúc đó tên hộ pháp cũng xuất hiện, hắn ta chịu trách nhiệm đánh nhau với Thanh Tuyền. Còn Đào công tử cầm dao chậm rãi tiến đến chỗ của Lâm Tam, không phải hắn ta muốn cắt dây đấy chứ. Lâm Tam nhanh trí đá vào mông hắn ta một cái, vô tình lại tạo thành một trò chơi mạo hiểm cho Đào công tử và Ngọc Nhược. Tên Đào công tử muốn buông tay để hai người cùng rơi xuống. Tuy nhiên Lâm Tam đã nhanh tay chộp lấy sợi dây vào, ngồi vào chiếc ghế nóng của hắn ta. Cuối cùng Đào công tử nở một nụ cười trước khi ra đi, còn Lâm Tam và Ngọc Nhược thì bị treo bông lông bên vách núi. Đúng lúc sợi dây bị đứt thì Cao Tù xuất hiện. Cao Tù miệng vừa xin lỗi vừa kéo Ngọc Nhược lên. Đến lượt của Lâm Tam thì lại có biến xảy ra. Trình đại nhân đang lên núi bắn chim, vô tình bắn đứt sợi dây của Lâm Tam khiến anh ấy cứ thế mà rơi xuống vực. Cao Tù đưa Ngọc Nhược quay về phủ trong bộ dạng buồn bã. Lâm Tam bị Trình Đức hãm hại rơi xuống vách núi rồi. Đến lúc này cả Cao Tù và Ngọc Nhược đều đã phải rơi nước mắt, chẳng có nhẽ Lâm Tam cứ thế mà chớt hay sao? Ngày hôm sau Cao Tù rủ Thanh Tuyền đến Trình phủ để trả thù cho Lâm Tam. Hai người vẻ mặt lạnh lùng bước vào bên trong, bọn họ cứ gặp người là chém. Cho dù đối phương có đông thế nào cũng không ngăn cản được bước chân của họ. Ngay lúc đó Tiên Nhi đến gặp Trình đại nhân thì phát hiện tên hộ pháp cũng đang ở đây. Bỗng bọn họ nghe thấy bên ngoài có tiếng đánh nhau nên tên hộ pháp đã chạy ra ngoài xem. Lúc này tên Trình đại nhân nói cho Tiên Nhi biết mình mới tự tay đổ sát Lâm Tam. Tiên Nhi nghe xong liền tỏ ra vô cùng tức giận. Ai cho ngươi tự ý giết hắn mà không xin phép ta? Bên ngoài hai người đang cùng nhau tiến vào trung tâm thì gặp tên hộ pháp ở đây. Tên hộ pháp hung hăng muốn 1-2, tuy nhiên sức lực của hắn thì có sự giới thiệu. Ngay sau đó Cao Tù gầm lên một tiếng giận dữ. Trình đại nhân sợ quá đành phải xuất đầu lộ diện, ông ta hung hăng rút đao lao vào chém như đúng rồi. Rất nhanh ông ta đã bị hai người khống chế, hết cách đành phải cầu xin Tiên Nhi ra tay giúp đỡ. Tiên Nhi của hiện tại thì khỏi phải nói rồi, cả sức mạnh, nhan sắc và thủ đoạn đã tăng hơn trước rất nhiều. Ngay lúc Tiên Nhi đang định ra tay với Thanh Tuyền thì Từ đại nhân kéo quân đến, đi phía sau ông ấy còn có người khác tên Phục Công Công. Ta nghe nói có phần tử khủng bố của Bạch Y giáo đang làm loạn ở đây, chính vì thế ta phụng mệnh hoàng thượng đến đây để bắt chúng về. Ngay sau đó Phục Công Công hạ lệnh bắt hai tên thích khách kia về. Quy án thì ra vị Phục Công Công này không ai khác chính là Phúc Bá. Ngày hôm sau mọi người cùng nhau mặc đồng phục màu trắng để tổ chức tang lễ cho Lâm Tam. Tất cả đám gia đình trong phủ nhận được tin cũng quy tụ về đây để khóc thương.
Trong đám tang, Thanh Tuyền và Ngọc Nhược phát hiện có kẻ đang theo dõi. Tối đến hai vợ chồng nhà này lên thành phố bán gà, quay lại thì phát hiện Lâm Tam đang bơi úp. Thì ra bọn họ chính là người lần trước đã cho Lâm Tam đi nhờ xe. Bọn họ đã cứu và băng bó cẩn thận cho Lâm Tam. Tuy nhiên sống hay chết còn tùy thuộc vào số trời. Kể từ sau đám tang của Lâm Tam, tính tình của Ngọc Nhược liền thay đổi. Cô ấy dường như trở thành một người khác, tính khí nóng nảy, bộ dạng bất cần đời. Tam Đức đứng ra ngăn cản thì liền bị cô ấy vạch cho hai cái vào mặt. Tam Đức đang trên đường về thì bị hai tên đeo mặt nạ chặn đường. Anh ta bị đưa đến phủ của Trình đại nhân. Ngay sau đó một bàn tử sắc được mang lên để phục vụ cho Tam Đức. Ta nghe nói ngươi đã ở Tiêu phủ mười mấy năm, thế mà Tiêu Ngọc Nhược đâu có coi ngươi là người nhà. Cô ta vì buồn bực trong lòng mà vẽ lên mặt ngươi. Bây giờ nếu ngươi chịu làm việc cho ta thì tất cả những thứ này sẽ là của ngươi. Tam Đức nghe xong tức giận đập bàn cái bốp. Sau đó Tam Đức đứng dậy đi đến trước mặt Trình đại nhân và quỳ xuống. Ngươi làm quá rồi đấy, làm ta sợ hết hồn à. Nói xong Trình đại nhân rời đi. Nửa đêm Tam Đức lò dò quay về Tiêu phủ. Hắn ta bịt mũi đi vào trong phòng thì phát hiện Ngọc Nhược cũng đang ở đây. Thì ra đây chính là kế hoạch của hai người bọn họ. Cô ấy đang muốn dùng chiêu gậy ông đập lưng ông để tiêu diệt Trình đại nhân. Ngày hôm sau Lâm Tam tỉnh lại thì phát hiện trên người đầy dẫy vết băng bó. Cũng may anh ấy bị ngã xuống nước nên mới giữ được cái mạng nhỏ của mình. Cùng lúc đó Tam Đức phụng lệnh Ngọc Nhược đưa lộ phí đi đường để Phúc Bá đem mật chiếu về kinh thành. Sau đó Tam Đức đến gặp Trình đại nhân để thông báo một tin quan trọng. Ban nãy ta phát hiện Tiêu Ngọc Nhược lén lút trà trộn vào đoàn xe để đến kinh thành. Trình đại nhân nghe xong liền hạ lệnh đuổi theo. Trên phố lúc này Ngọc Nhược đang ngồi nhờ kiệu của ông chủ Đồng đến kinh thành. Bọn họ vừa đến cổng thành liền bị đám lính gác chặn lại. Ngay lúc đó Trình đại nhân xuất hiện, Trình đại nhân rút đao ra kiểm tra. Quả nhiên Ngọc Nhược đã cố ý để ông ta phát hiện. Sau đó Ngọc Nhược bị ông ta bắt nhốt vào đại lao. Ông ta lệnh cho tên quản gia lục soát người cô ấy. Quả nhiên tìm được một cái hộp bí ẩn. Tuy nhiên sau khi ông ta mở ra xem thì chỉ là một tờ giấy A4. Lúc này Tam Đức đưa ra một chủ ý, chi bằng chúng ta hãy thả cô ta ra, sau đó cho người âm thầm theo dõi, kiểu gì cũng phát hiện ra nơi cất giấu mật chiếu. Trình đại nhân nghe xong liền vui vẻ đồng ý. Ngọc Nhược cứ thế mà được trả tự do vô điều kiện. Cùng lúc đó hai tướng quân X và Z đang đi viếng mộ Lâm Tam thì bất ngờ anh ấy xuất hiện. Sau đó Lâm Tam lần lượt đi tìm tất cả các gia đình trong phủ. Bọn họ đang lang thang khắp nơi trong thành để kiếm kế mưu sinh, và cuối cùng là nàng thơ võ công cái thế Thanh Tuyền. Kết quả là một đội biệt đội Avenger được tập hợp. Ngay sau đó Lâm Tam mở một cuộc họp khẩn cấp để triển khai kế hoạch, chuẩn bị cho cuộc đối đầu với Trình đại nhân. Cùng lúc đó Ngọc Nhược chưa biết Lâm Tam còn sống nên vẫn đang một mình thực hiện kế hoạch. Cô ấy dẫn dụ đám quan binh vào trong rừng, sau đó cô ấy đi đến một hang động nằm sâu bên trong núi. Ở đây cô ấy đã chuẩn bị sẵn rất nhiều thuốc nổ, chỉ chờ đám quân binh kia xông vào sẽ lập tức cho phát nổ. Ngọc Nhược đang chuẩn bị khai hỏa thì bị Tam Đức ngăn cản. Ngay sau đó đám quan binh xông vào và bắt Ngọc Nhược đi. Sau đó Tam Đức nói cho Trình đại nhân biết một bí mật, hiện Phúc Bá đang trên đường đưa mật chiếu về kinh. Nếu bây giờ đuổi theo chắc vẫn còn kịp. Trình đại nhân nghe xong liền lệnh cho Tam Đức dẫn quân đuổi theo Phúc Bá. Lúc này Lâm Tam cùng biệt đội Avenger của mình đang mai phục ở trong rừng. Đúng lúc Tam Đức dẫn quân chạy qua nên đã bị dính bẫy. Ngay sau đó là một cuộc chiến đẫm máu nổ ra, rất nhanh đám binh lính đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Cuối cùng đội quân Ba Lăng Nhăng cũng đã có đồng phục chỉnh tề. Một lát sau Tam Đức hớn hở đem mật chiếu về giao cho Trình đại nhân, nhưng khi vừa mở ra thì một loạt ám khí găm thẳng vào mặt ông ta. Ngay sau đó là một bất ngờ lớn được lộ diện. Lâm Tam chưa chết, anh ấy cùng biệt đội của mình đã trà trộn vào đây. Tên quản gia chọn cho mình chế độ 1 cho tất cả, thì ra ông ta chính là Cao Hổ, một cao thủ võ lâm đã ẩn danh bao năm nay. Trong lúc hỗn loạn Lâm Tam kéo Ngọc Nhược chạy đi. Trình đại nhân thấy thế lập tức đuổi theo. Lâm Tam hóa thân thành điệp viên 007 liên tục bíu bíu bíu. Rất nhanh đạn cũng đã hết, Lâm Tam liều mạng lao lên liền bị ông ta đạp cho dính vào tường. Sau đó là một cú đấm trời giáng vào mặt. Trình đại nhân nhẹ nhàng đi đến để lấy bức mật chiếu. Lâm Tam cố với tay níu lại, liền bị ông ta tặng cho liên hoàn cước. Phía bên ngoài mọi người vẫn đang rất hăng say để chiến đấu. Tuy nhiên biệt đội Avenger này đánh nhau có vẻ không được chuyên nghiệp cho lắm. Cao thủ trong lúc đánh nhau không cẩn thận đã bị lão quản gia vỗ cho say sẩm mặt mày. Lâm Tam gắng hết sức đi đến để ngăn cản Trình đại nhân, ngay lập tức đã bị ông ta đạp cho một phát gục luôn tại chỗ. Trình đại nhân cười một cách sảng khoái, trước khi mở bức mật chiếu ngay lập tức một vụ nổ kinh hoàng đã xảy ra. Lão quản gia đang đánh nhau bị giật mình, không may lùi trúng kiếm của cao thủ. Thấy đám gia đình đến, cao thủ liền bày ra bộ dạng oai phong. Lúc này Lâm Tam cũng đã gục xuống vì kiệt sức. Tuy nhiên vẫn cứ là ok anh em nhé, nếu muội đồng ý lấy ta sẽ không chết. Ngọc Nhược nghe xong liền gật đầu đồng ý. Ngày hôm sau Ngọc Nhược đang bón thuốc cho Lâm Tam thì một tên công công đưa thánh chỉ tới. Hoàng thượng nghe tin Lâm Tam giết hại mệnh quan triều đình nên đã đặc biệt mời vào cung để thẩm vấn khâm thử. Lâm Tam còn đang chưa hiểu chuyện gì thì Từ đại nhân xuất hiện. Ông ấy vừa nháy mắt đưa tình một cái Lâm Tam liền hiểu luôn. Ngày hôm sau, Lâm Tam bị nhốt vào một cái cũi siêu to khổng lồ. Ngọc Nhược vì lo lắng nên cũng đi theo để chăm sóc cho anh ấy. Tuy nhiên sau khi ra khỏi thành, bộ dạng của bọn họ liền trở nên như này. Thì ra áp tải chỉ là hình thức để che mắt thiên hạ, mà thôi tầm này thì bán buôn gì nữa, lấy chồng vẫn cứ là thượng sách. Rất nhanh Từ đại nhân đã áp tải Lâm Tam đến kinh thành. Trước khi vào cung, Từ đại nhân đặc biệt dặn dò Lâm Tam lần này vào cung cũng chưa biết đâu mà lần. Tốt nhất ngươi hãy đi từ biệt cô ấy đi, biết đâu đây sẽ là lần cuối hai người gặp nhau. Lâm Tam nghe xong buồn bã tiến đến rủ Ngọc Nhược tranh thủ cùng mình sinh một đứa con. Nhưng hai người chưa kịp làm gì thì Lâm Tam đã bị đám lính kéo đi.
Từ đại nhân dẫn Lâm Tam vào cung bái kiến hoàng thượng. Lâm Tam bị các đại thần tố cáo vì đã giết hại mệnh quan triều đình. Tuy nhiên Lâm Tam lại cho rằng người mình giết là một tên cẩu quan. Sau đó Lâm Tam kể cho mọi người nghe những tội ác của Trình đại nhân đã làm, nói có sách mách có chứng từ. Đại nhân đã cho người khám xét phủ của Trình đại nhân. Quả nhiên sau khi kiểm tra phát hiện trong phủ của Trình đại nhân có 135 lượng bạc trắng, trên đó đều có in ấn của quan phủ. Mọi chuyện đã rõ, hoàng thượng hạ chỉ Lâm Tam có công tiêu diệt Bạch Y giáo, hơn nữa còn giúp triều đình tiêu diệt một gian thần, lập tức trả lại 350 lượng bạc cho Tiêu phủ. Sau đó đón Lâm Tam vào trong cung làm quan. Lâm Tam nghe xong liền vui vẻ nhận chỉ, tiền thì ta có thể nhận nhưng chức quan thì không. Nếu hoàng thượng muốn ban thưởng vậy hãy ban cho các huynh đệ đã cùng ta vào sinh ra tử. Hoàng thượng nghe xong liền cho truyền tướng quân X và tướng quân Z. Ngài phong cho hai người làm bộ đôi thống soái của kinh thành, còn riêng Lâm Tam ta sẽ có một phần thưởng đặc biệt khác cho ngươi. Sau đó Lâm Tam vẻ mặt buồn bã ra ngoài gặp Ngọc Nhược, đang định diễn một tí thì bị Từ đại nhân phá hỏng. Lâm Tam đi gặp Cao Tù để nói lời từ biệt, sau tất cả chúng ta vẫn là huynh đệ tốt của nhau. Nói xong Lâm Tam lấy ra một phong thư đưa cho Cao Tù, phong thư này cũng là một phần của mật chiếu. Nếu đưa nó cho Hán Vương chắc chắn ông ta sẽ không nghi ngờ. Cao Tù nhận lấy phong thư sau đó rời đi. Nửa năm sau Lâm Tam cuối cùng đã lấy lại được Tiêu phủ cho Ngọc Nhược. Lúc này Tam Đức cũng đã được phong làm tổng quản của Tiêu phủ, còn Lâm Tam thì vừa có vợ đẹp lại có thêm một đứa em gái. Ngay lúc đó Cao Tù xuất hiện, anh nhận được nhiệm vụ mới đó chính là trà trộn vào Tiêu phủ làm gia đình để trộm mật chiếu. Và món quà bí mật của hoàng thượng ban cho Lâm Tam chính là bảng hiệu cực phẩm gia đình này. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.